Tôi bị oan ức vào tù, bị kết án chung thân. Thằng bạn thân để chiếm gia sản nhà tôi, không chỉ đào mộ tổ tiên nhà tôi, còn giải cho cốt của ông tôi. Giờ sống lại kiếp này, tôi thề phải chơi chết thằng khốn đó. Lão Diệp, cuối cùng cậu cũng tới. Bọn tôi đợi cậu cả buổi rồi. Tiểu Phong đến rồi, mau đi lấy cơm. Món ở quán này ngon thật đấy. Mau ăn lúc còn nóng. Nhìn bạn đầy đồ ăn thừa, tôi cười lạnh trong lòng. Đúng là một lũ trò mà tính toán kỹ, lừa tôi ăn đồ thừa của chúng, rồi chắc định xúi tôi trả tiền, đúng không? Nhưng không sao, chúng ta cứ từ từ chơi, xem cuối cùng ai chơi chết ai. Chú Tôn, cô Lưu, không cần khách sáo thế đâu. Tiểu Phong, cháu gầy đi rồi. Nhà không có người lớn chăm sóc là không ổn. Nào nào, mau ăn đi. Mẹ Tôn Vĩ, Lưu Dài Mẫn vừa nói, vừa nhét miếng thịt cuối cùng vào miệng, rồi đổ rau hỏng và nước canh hết vào bát tôi. Nghĩ đến kế hoạch sắp tới, tôi kìm cơn muốn đấm chết bà ta, nở nụ cười ngại ngùng. Vâng vâng, cô Lưu, cô đừng bận bịu, cháu tự làm được. Canh này trộn cơm đúng là ngon. Đúng không? Thế cháu ăn nhiều vào. Bọn cô ăn no rồi. Không phải vội, thật ra cháu cũng không đói lắm. Gọi nhân viên tính tiền đi. Nhân viên đến cạnh Tôn Đức Thành, đưa hóa đơn. Thưa anh, tổng cộng 280. Tôn Vĩ và Lưu Dài Mẫn đồng loạt nhìn tôi. Chờ tôi dành trả tiền. Cả nhà này đúng là chẳng biết xấu hổ. Chỉ 280, mua lòng tin của chúng cũng đáng. Chủ Tôn, cô Lưu lần đầu đến Hải Thành, sao để hai người tốn kém được? Để cháu trả. Ha ha ha, già rồi. Cướp không lại tụi trẻ. Thích cười lắm à. Đợi đi, 1 tháng nữa xem mày khóc thế nào. Tiểu Vĩ, bố mẹ đi đây. Con ở ngoài này phải tự chăm sóc mình nhé. Còn Tiểu Phong, cháu với Tiểu Vĩ là anh em tốt. Hai đứa ở ngoài phải giúp đỡ lẫn nhau. Đừng để Tiểu Vĩ bị ai bắt nạt. Yên tâm đi chú Tôn, cô Lưu. Tôn Vĩ là anh em tốt của cháu. Có cháu ở đây, chẳng ai bắt nạt nó được. Đủ má, lằng nhằng thật. Cuối cùng hai người đó cũng đi, lão Diệp. Tao thấy dạo này trời nóng lắm. Chắc đợt huấn luyện quân sự này khổ rồi. Không lẽ mày định tham gia thật à? Tao xin nghỉ luôn rồi. Đẹp, thật hay đùa. Mày xin nghỉ kiểu gì? Tao bảo tao bị tim. Huấn luyện mạnh thế này dễ đột tử lắm. Cố vấn nghe xong phê ngay giấy nghỉ. Thế cũng được à? Được chứ sao không? Có giấy nghỉ này, tối nay khỏi phải ngủ ký túc xá. Không thì mày nghĩ sao hôm nay tao dậy muộn thế? Hôm qua tao đi quẩy cả đêm ngoài kia, kiếm được gần chục ngàn đấy. Nghe thế, Tôn Vĩ phấn khích hẳn. Đệt, lão Diệp, một đêm kiếm gần chục ngàn, mày làm gì mà kiếm được? Muốn biết không, tối nay tao dẫn mày đi chơi. Còn đợi gì nữa? Đi ngay thôi. Chẳng mấy chốc, tôi dẫn Tôn Vĩ đến một phòng cờ. Tôn Vĩ nhìn cả đám ông bà già trong phòng, mặt đầy vẻ nghi ngờ. Lão Diệp, mày chắc mấy ông bà già này chơi lớn thế? Còn chơi xuyên đêm với mày được à? Không phải tao coi thường họ. Một đêm chắc phải tiễn 3 người đi luôn. Xem mày kìa, sao không kiên nhẫn chút nào? Có việc không thể nhìn bề ngoài. Đột nhiên lóe lên một tia sáng. Đúng rồi, con mồi hùng một phàm này tôi chưa tính toán thời gian. Tên này chắc cũng sắp vào tù rồi chứ. Tôi sẽ nhân lúc hắn còn nhảy nhót ngoài kia, vặt một mẻ lông thật lực. Từ kiếp này quay về 10 năm trước. Dựa theo ký ức kiếp trước, tìm đến sao huyệt cho vay nặng lãi sắp bị triệt phá. Đang nói thì một mỹ nữ chừng 30 tuổi, tay trắng bắt sói. Nhóc con, đây không phải chỗ mày nên đến. Mau cút đi, anh em, hiểu lầm rồi. Tôi đến tìm Hùng ca, có chuyện gì? Tìm Hùng ca, dĩ nhiên là vay tiền. Chứ còn chuyện gì nữa? Bao nhiêu? Kế hoạch là 4 tỷ. Nhưng cuối cùng Hùng ca cho vay bao nhiêu thì chưa biết được. Mày mà cũng đòi vay 4 tỷ. Cười tươi rói bước tới. Thôi đi, bớt ba hoa với tao. Nói với mày vài câu là nể mặt lắm rồi. Hai anh sao? Muốn chơi gì đây? Chị giúp hai anh xếp bản nhé. Chắc đây là bạn gái cũ số 3 của lão lang, Trương Ngọc Ngọc. Kiếp trước Tôn Vĩ trong tù khoác lác không ít, giờ nhìn mới thấy đúng là còn phong độ.
Tôi đảo mắt quanh phòng cờ, lại gần Trương Ngọc Ngọc thì thầm. Bóng gió với bà chủ là tụi tôi muốn chơi gì kích thích, chẳng hạn xuống dưới hầm thì sao? Anh Sa này, chị không hiểu anh nói gì lắm. Chỗ chị làm gì có hầm nào? Chị Ngọc, em nghe danh chị với anh Lăng lâu rồi. Thằng bạn em chẳng có sở thích gì, chỉ thích chơi vài ván. Nên hôm nay em đặc biệt dẫn nó tới đây, mở mang tầm mắt. Mong chị Ngọc nể mặt em chút, đừng để em mất mặt trước bạn. Dẫn được bạn tới đây, xem ra tình anh em của hai người thật là bền hơn nhựa. Thế thì theo chị. Lão Diệp, vừa nãy mày với cậu ta mắt qua mày lại gì thế? Hai người cặp kè rồi à? Nói bậy gì đấy? Ba chủ này nhà có chồng đàng hoàng. Đi, mau theo kịp. Tôi với Tôn Vĩ đi theo Trương Ngọc Ngọc. Đến trước một cánh cửa sắt lớn, hai người áo đen lập tức tiến tới. Hai ông chủ, xin đưa điện thoại ra trước, kẻo gây hiểu lầm không hay. Dạ Phong, chỗ này an toàn không? Hay là mình về thôi, đến đây rồi. Sợ cái gì? Không có vấn đề. Mời hai ông chủ vào. Tôn Vĩ muốn nói lại thôi, liếc tôi, rồi nhìn người áo đen. Không trả điện thoại cho bọn tôi à? Ông chủ nhỏ, điện thoại tạm thời để tôi giữ, khi nào anh rời đi sẽ trả lại nguyên vẹn. Trong lúc chơi, cần dùng điện thoại, cứ tìm tôi. Đó là quy tắc ở đây, yên tâm đi, thiếu gì được điện thoại của anh. Hai ông chủ nhỏ, chúc hai anh tối nay chơi vui. Hai người bước qua cửa vào một sòng bạc. Tôn Vĩ vốn hơi sợ, nghe tiếng hò hét phấn khích bên trong, cũng bắt đầu hào hứng. Hey hey, tao biết ngay thằng này chó không đổi tật, kiếp trước nợ một đống tiền cờ bạc, rồi đổ tội lên đầu tao. Đúng là dân cờ bạc không có kết tốt. Mày cứ đi dạo đi, tao đi vệ sinh tí. Tôn Vĩ đã sốt sắng lắm rồi, chẳng quan tâm tao nói gì. Thấy thế, tôi quay lại chỗ cửa. Ông chủ nhỏ, sao ra sớm thế? Anh bạn hỏi chút, chỗ này có dịch vụ bao thắng không? Bao thắng? Ha ha ha. Ông chủ nhỏ, anh biết đây là đâu không? Có dịch vụ đó thì còn đến lượt anh à? Đã bị mua sạch lâu rồi. Anh bạn, đừng nói tuyệt đối thế. Dịch vụ bao thắng tôi nói là bao thắng thôi, chứ không phải bao thắng tiền. Ông chủ nhỏ, ý anh là gì? Anh đùa tôi à? Thế này đi, tôi bỏ 50 vạn mua một dịch vụ bao thắng. 7 vạn không quá đáng chứ? Gì cơ? Ông chủ nhỏ, anh không đùa tôi chứ? Nói rõ ràng chút đi. Anh rốt cuộc muốn gì? Thằng đi cùng tôi vừa nãy là anh em tốt nhất của tôi. Thằng bạn này của tôi thích chơi vài ván, nên tôi định chi 50 vạn mua một dịch vụ bao thắng ở đây. Trong 7-8 ngày. Để nó thắng 60-70 ngàn là đủ. Tính ra mỗi ngày khoảng 1-8 ngàn. Khó không? Đẹp, thủ án gì thế này? Hắn muốn dìm chết thằng đó luôn rồi. Người áo đen sững sờ, lát sau nở nụ cười đầy ẩn ý. Xem ra ông chủ nhỏ vì anh em này thật là tốn tâm sức. Không, tốn tâm sức gì đâu. Là anh em tốt nhất của tôi. Tôi chỉ mong nó chơi vui vẻ, hạnh phúc. Vậy không sai chứ? Ha ha ha, không sai. Anh em với nhau, chẳng phải chỉ mong bạn mình vui vẻ sao? Nhưng chuyện này tôi không quyết được. Để tôi hỏi giúp anh. Người áo đen vừa cầm bộ đàm. Trương Ngọc Ngọc đã uốn éo bước tới. Không cần, tôi nghe rồi. Lúc trước bảo tình anh em của hai cậu bền hơn nhựa. Hey, chị Ngọc, chị nắm rõ tình hình rồi nhỉ? Thế nào, vụ này làm không? Cậu em, làm thì làm được, nhưng giá cậu đưa hơi thấp. Bên chị phải điều lão gian chuyên nghiệp ra tay, phí xuất trận không rẻ đâu. Hơn nữa, nếu khách khác phát hiện chuyện này, danh tiếng của bọn chị sẽ bị ảnh hưởng nặng. Đến lúc đó, ai còn dám đến chỗ chị chơi nữa. Hiểu rồi, ý chị Ngọc là bao nhiêu? 100 vạn, chị bảo đảm làm gọn gàng không tì vết. Để cậu bạn cậu thắng chắc 8 ngày. Vậy cứ giá chị Ngọc nói mà làm. Đưa số tài khoản đây.
Tôi sắp xếp người chuyển tiền ngay. 100 bạn, nói rút là rút. Đây là phú nhị đại cấp độ nào chứ? Vừa đẹp trai, vừa giàu, lại mưu trí. Loại này hiếm lắm, biết đâu giúp được mình. Nghĩ thế, nụ cười trên mặt Trương Ngọc Ngọc càng rạng rỡ. Cô ấy nhiệt tình khoác tay tôi. Thú vị thật, chị muốn biết tình anh em của hai cậu làm sao mà sâu đậm thế? Hay là nó cắm sừng cậu? Cái đó thì không. Nếu chị Ngọc tò mò thật, hôm nào rảnh, tôi kể chị nghe từ từ. Sao phải hôm nào? Bây giờ luôn đi. Vào văn phòng chị, nói chuyện kỹ hơn. Nửa tiếng sau, tôi chỉnh lại quần áo xộc sạch, bước ra khỏi văn phòng. Trương Ngọc Ngọc vừa lau miệng vừa lườm tôi đầy oán trách. Vội gì chứ? Việc chính còn chưa làm mà. Ha ha ha, chị Ngọc, chị gấp gì? Sau này thiếu gì cơ hội? Tôi còn phải đi xem anh em tốt của tôi thế nào. Tôi bị oan, vào tù. Thằng bạn thân đào mồ tổ tiên, muốn chiếm gia sản. Sống lại kiếp này. Tôi sớm 2 năm rưỡi, đẩy nó vào kiếp cờ bạc. Còn dựa vào gan dạ và năng lực đặc biệt, được bà chủ để mắt. Khi tôi kéo khóa quần, bước ra khỏi văn phòng, lại thấy Tôn Vĩ. Mặt mày ủ rũ ngồi xổm trước sảnh. Tôn Vĩ, chơi thế nào rồi? Đừng nhắc, vừa thua 500. Đang định gỡ lại. Mày đi vệ sinh xong rồi à? Nhanh thế. Nhanh gì, nửa tiếng rồi còn gì. Mày mê quá quên cả thời gian à? Nửa tiếng rồi sao? Tao chẳng cảm giác gì. Thôi đừng nói nữa. Tao thấy bụng khó chịu. Chắc phải đi viện một chuyến. Tôn Vĩ nghe thế, mặt nhăn lại, đầy vẻ không tình nguyện. Tự nhiên đang yên đang lành lại đau bụng. Chắc đêm ngủ bị lạnh bụng. Hay mày cứ chờ ở đây? Tao đi viện một mình cũng được. Thế mày tự đi đi. Tao ở lại chơi một mình là được. Tao vừa mua 5.000 tiền chip. Tối nay chắc không về được. Chip này đưa mày chơi luôn. Tao đi viện đây. Tôn Vĩ vừa thua 500, nhìn đống chip trên tay tôi, gật đầu lia lịa phấn khích. Được được, mày mau đi viện kiểm tra đi. Đừng lo cho tao. Thấy thế, tôi nhếch mép cười lạnh, quay người bước ra khỏi cửa. Ông chủ nhỏ, anh đi luôn à? Chị Ngọc bảo tiền đã vào tài khoản. Đây là 1 vạn chip chị ấy vừa đưa anh. Tôi chơi tự do, cảm ơn ý tốt của chị Ngọc. Nhà tôi còn 2 cô gái đang đợi tôi về chơi game đây. Hiểu, được thôi. Vậy không làm phiền ông chủ nhỏ. À anh bạn, nhờ trông chừng thằng bạn tôi chút. Đừng để nó bị bắt nạt ở đây. Ông chủ nhỏ, anh cứ yên tâm. Ít nhất trong 7-8 ngày này, tôi bảo đảm anh em anh chơi vui vẻ, chẳng ai động đến một sợi tóc của nó. Thế là đủ. Còn sau 7-8 ngày, tôi làm anh em tốt cũng không quản được. Lo cho nó 7-8 ngày là đủ nghĩa khí rồi, đúng không? Tuyệt đối đủ nghĩa khí. Anh em mà làm được như anh thì đúng là tuyệt đỉnh. Dù anh em tốt thế nào cũng không đỡ cả đời được. Đường sau này phải để nó tự đi. Tôi vừa về đến nhà, thấy Bạch Tịnh và Lưu Ngọc Linh đang ngồi ở phòng khách chơi game. Cả tối em chạy đi đâu thế? Ăn uống gì chưa? Đói không? Đói lắm không? Đói chứ sao không? Xong việc là anh lao về ngay. Để ăn hai em đây mà. Xì, ngày nào cũng chẳng đứng đắn. Hai đứa đừng chơi nữa. Thời gian gấp lắm. Làm việc chính quan trọng hơn, khai hỏa nào. Sáng hôm sau, tôi bị chuông điện thoại đánh thức. Hello, ai đấy? Tiểu tử vô lương tâm, qua một đêm mà không lưu số chị à? Ôi, chị Ngọc à? Xin lỗi nhé. Em vừa tỉnh, chưa để ý. Sáng sớm thế này có chuyện gì? Chị báo em một tiếng. Thằng bạn em tối qua thắng 1.800.000 từ sòng. Giờ đã đi rồi. Nhiều thế. Gấp đôi dự tính của em luôn. Số tiền sao mà kiểm soát chính xác được. Ngày đầu cho nó nếm chút ngọt. Tối nay để nó thua nhẹ. Thắng thua xen kẽ mới dễ nghiện. Nó thắng nhiều thế mà đi luôn à? Không luyến tiếc gì sao? Sao không? Nhưng sòng bạc ban ngày không mở. Nó đi ra ngoài mà mặt còn tiếc nuối lắm. Tốt, chị đúng là chuyên nghiệp. Việc này giao chị, em yên tâm tuyệt đối. Tôi với Trương Ngọc Ngọc trò chuyện vài câu thì điện thoại Tôn Vĩ gọi tới. Tôi lập tức tỉnh táo, đắp chăn cho Bạch Tịnh và Lưu Ngọc Linh xong,
Ra phòng khách. Trong điện thoại vang lên giọng Tôn Vĩ phấn khích. Lão Diệp, dậy chưa? Mới tỉnh, có gì? Ngáp cái gì mà ngáp? Dậy mau, đi với tao làm cái giấy bệnh. Trời nóng thế này, tao không huấn luyện đâu. He, mày không muốn huấn luyện? Hay sợ huấn luyện làm lỡ chơi bài? Tôi khinh bỉ trong lòng một phen, cũng không định vạch trần. Mày không cần gấp thế. Bác sĩ chắc còn chưa dậy đâu. Để tao qua chỗ mày trước. Hai đứa mình ăn sáng cái đã. Được, gửi địa điểm cho mày. Qua đây đi. Vừa cúp máy, Bạch Tịnh đã ngáp dài, dậy làm bữa sáng. Tiểu Phong, sáng sớm đã đi đâu thế? Thằng bạn thân nhất của anh. Tôn Vĩ nghe anh làm được giấy bệnh để khỏi huấn luyện. Sáng sớm đã nằng nặc đòi anh làm cho nó một cái. Mấy đứa con trai tụi em sao cứ muốn trốn huấn luyện thế? Đây là cơ hội tốt để làm quen với mấy cô sinh ở lớp khác mà. Em lên đại học rồi, nên nghĩ đến chuyện tìm bạn gái đi. Không tranh thủ sớm, đợi huấn luyện xong, mấy cô gái tốt người khác chọn mất. Tụi em chỉ còn nước nhặt đồ thừa thôi. Hê hê, chị Bạch, chị thấy em còn cần bạn gái không? Không được nói bậy. Sao lại không cần bạn gái chứ? Không có bạn gái, sau này anh cưới ai, sinh con với ai, trong đầu phải phân rõ ràng. Bạn tốt là bạn tốt, bạn gái là bạn gái, không thể lẫn lộn được. Hơn nữa phải tìm cô gái đứng đắn, tử tế, như con bé nghịch ngợm nhà chị ấy. Toàn mưu mô tính toán trong đầu. Ai ở với nó mà không xui xẻo. Đúng đúng, chị Bạch nói gì cũng đúng. Sáng nay em không ăn đâu. Đợi Lưu Ngọc Linh dậy lát nữa, bảo cô ấy gọi bác sĩ làm thêm cái giấy bệnh giả. Được, thế anh đi nhanh đi. Không vội, cứ để nó chờ tí. Em muốn tập thể dục sáng trước khi đi. Một tiếng sau, tôi đến tiệm ăn sáng. Tôn Vĩ mặt đầy bất mãn dựa vào ghế. Lão Diệp, mày nhanh lên được không? Tao đợi mày cả tiếng rồi. Tao cũng đâu muốn. Taxi ở Hải Thành bận lắm. Chỉ đợi xe thôi đã gần 20 phút. Cũng đúng, mẹ nó, đợi tao có tiền, phải mua xe mới được. Hey, xem ra tiền thắng tối qua đã làm nó phấn khởi rồi. Bắt đầu mơ mua xe luôn. Mở đầu không tệ. Thôi, bớt giận đi. Tối qua chơi vui chứ? Tôn Vĩ nghe thế, mặt cứng lại, trông hơi mất tự nhiên. Hừ, vui cái búa. 5000 chip mày đưa tao, tao thua sạch rồi. Chẳng vui tẹo nào. Sau này tao không đi nữa. Thằng khốn. Mày định nuốt luôn 5000 của tao à? Nhưng cũng được. Nó nói thế chắc chắn sẽ đi tiếp. Đừng bực, thua thì thua. Chỗ đó chỉ là giải trí lúc rảnh thôi. Không đi thì thôi. Dạo này tao cũng không định quay lại. Thôi đừng nhắc chuyện đó. Mau dẫn tao đi làm giấy bệnh đi. Tôi dẫn Tôn Vĩ đến một phòng khám nhỏ, nhanh chóng làm xong giấy bệnh cho nó. Lão Diệp, thế này là được rồi à? Giấy này ổn không? Chắc chắn được. Đưa cái này cho cố vấn. Mày muốn huấn luyện nó cũng chẳng dám ép. Nhưng làm cái giấy thế này, lỡ bạn học hiểu lầm thật. Nghĩ tao yếu như bệnh tật à? Tao còn định tìm bạn gái ở đại học. Nếu bị hiểu lầm thế này, mẹ nó, tao tìm bạn gái kiểu gì? Mày ngốc à? Bệnh viện chẳng bao giờ chẩn đoán sai sao? Giấy tờ chẳng bao giờ lấy nhầm mà. Huấn luyện xong rồi, mày cứ bảo trước đó bị chẩn đoán nhầm là xong. Chẳng lẽ mày định mang cái bệnh giả này suốt 4 năm à? Cũng đúng, thế tao về trường ngủ bù đây. Mày định làm gì tiếp theo? Sáng nay chị Bạch nói đúng. Tìm bạn gái phải tranh thủ sớm. Không thì sao huấn luyện? Mấy cô sinh bị người ta cuống hết. Thế thì tao lỗ to. Thế tao đi với mày luôn nhé. Tao cũng chả có việc gì. Cùng về trường dạo chơi. Về đến trường, Tôn Vĩ lập tức về ký túc ngủ. Tôi lang thang vô định trong trường. Đại học Hải Thành, gái sinh cũng thường thôi. Đi cả buổi chẳng thấy cô nào nổi bật. Chẳng bằng về chơi game với Bạch Tịnh. Đệt, đúng là cấm kỵ của Hải Đại. Nữ thần xinh thật. Đỉnh quá đi. Đó là Từ Kiều Kiều. Liên tục 2 năm là hoa khôi Hải Đại. Mày nghĩ đùa à? Phải có tài năng thực sự mới được thế.
Được. Không ngờ cô ấy tự mình ra tuyển người cho câu lạc bộ. Xem ra câu lạc bộ cờ năm nay đông người lắm. Nữ thần bá khí, lừa ai chứ? Đừng bảo là đồ giả. Nhưng Hoa Khôi thì nhan sắc chắc không tệ. Tao đi xem thử. Tôi ôm ý định bóc phốt. Đi ngược hướng hai người kia chỉ. Quả nhiên thấy chỗ tuyển sinh của các câu lạc bộ. Vừa tìm được gian hàng câu lạc bộ cờ, đã thấy một cô gái xinh xắn đứng trước quầy phát tờ rơi. Đầu óc tôi lập tức trống rỗng. Không ngờ lại là cô ấy. Tối đó đi ngang cổng trường, bị một cô nàng chân dài lôi vào lùm cây, nhục nhã kinh hoàng. Hôm sau tôi định hỏi tên cô ta. Cô ta quăng 5 tờ tiền. Chuyện mất mặt này tôi chưa từng kể ai. Dù sao đó là người phụ nữ đầu tiên của tôi qua 2 kiếp. Vậy mà cô ta coi tôi như đồ chơi. Ai chịu nổi chứ? Nhưng đã gặp lại rồi, tôi không thể dễ dàng bỏ qua. Tôi sải bước tiến đến chỗ tuyển sinh, xếp hàng phía sau đám đăng ký. Ok, thông tin của bạn đã ghi xong. Sau này có hoạt động sẽ nhắn tin. Rảnh thì tham gia nhé. Kết bạn thêm vài người cũng tốt. Thằng tân sinh đứng trước tôi đỏ mặt tía tai, ngại ngùng cúi đầu, ép như con gái. Tôi nhìn càng bực. Mẹ nó, kinh tởm không chịu nổi. Đàn ông con trai mà eo lá hơn cả con gái. Làm gì thế? Người ngoài nhìn còn tưởng mày bị trêu ghẹo. Loại này nên tống vào nhà giam số 2 Hải Thành cải tạo. Còn chuyện gì nữa? Không thấy à? Hắn muốn tán em đấy. Em. Chị Học Tỷ, lâu rồi không gặp. Tôi túm thẳng trước mặt, ném ra phía sau. Từ Kiều Kiều nhìn rõ tôi, ngây người, miệng há thành hình chữ O. Chị Từ, chị bình tĩnh. Hát thế này trông hơi thất thố đấy. Cậu, sao cậu ở Đại học Hải Thành? Tôi đi học chứ sao? Tôi là tân sinh Hải Đại năm nay. Cậu là tân sinh. Thế trước đó cậu đến Hải Đại làm gì? Chơi chú gì? Làm quen với trường trước, có vấn đề gì không? À, tôi hiểu rồi. Đồ con gái lăng nhăng, cậu chẳng nghĩ sẽ gặp lại tôi, đúng không? Tôi nhớ cậu mỗi ngày. Còn cậu chỉ xem tôi là đồ dùng một lần. Tin không, tôi đến ban giám hiệu tố cáo cậu đấy. Ai lăng nhăng với cậu? Tôi làm gì cậu chứ? Cậu nhỏ giọng chút được không? Từ Kiều Kiều kéo tôi vào lùm cây, rồi lập tức đứng cách xa tôi. Cậu đừng hét loạn lên được không? Hai ta nói chuyện đàng hoàng đi. Cậu thật là tân sinh năm nay? Thật 100%. Sao, không giống à? Không giống lắm. Lắc láo, cứ như dân giang hồ ngoài phố. Thế nên cậu tưởng tôi là dân xã hội. Nghĩ lần đó xong, mình sẽ chẳng bao giờ gặp lại. Trời đất, cậu đúng là xem tôi như đồ dùng một lần thật. Cái gì? Cậu đừng nói tôi lăng loàn thế chứ. Lần đó chỉ là một lần gặp gỡ đẹp đẽ. Hơn nữa, đó là lần đầu của tôi đấy. Cậu có biết lần đầu của con gái quỷ già thế nào không? Có cô gái nào lấy lần đầu của mình đi đùa dẫn người khác không? He, cũng đúng. Sau đó tôi quay lại trường mấy lần, chẳng thấy cậu đâu. Tôi cũng nghĩ cậu là dân xã hội. Sau hôm đó, tôi về quê. Hôm qua mới quay lại. Hóa ra là vậy. Cậu nói tôi nghe. Tối hôm đó rốt cuộc là sao? Một mình ngồi trước cổng trường, vừa uống rượu vừa khóc. Cũng chẳng có gì. Hôm đó bị người ta mắng. Ai thế? Kể tôi nghe. Hay này tôi làm thêm ở khách sạn, làm trưởng ca. Ai ngờ khách sạn đó là của một gã phú nhị đại đang theo đuổi tôi. Tôi từ chối thẳng thừng rồi. Vậy mà hắn mắng tôi làm bộ thanh cao, còn bảo tôi ra giá để mua tôi một đêm. Tức quá, tôi nghỉ việc luôn. Càng nghĩ càng tủi. Thế là ngồi uống rượu ngoài đường, rồi gặp cậu. Hèn gì hôm đó cậu lôi tôi vào lùm cây, còn ném cho tôi 5 tờ tiền. Hóa ra là do bực. À đúng rồi, cậu trả tôi 500 đó được không? Tôi làm thêm lâu lắm mới được từng đó. Không trả thì coi như bạn gái cho tôi tiền tiêu vặt nhé. Thằng phú nhị đại đó tên gì? Làm gì? Cậu định tìm hắn tính sổ à? Đừng có làm bừa. Hắn có tiền có thế, không phải loại dân thường như chúng ta dây vào nổi. Cậu nghĩ gì thế? Tôi định tặng hắn một vòng hoa cảm ơn. Không có hắn, Hoa Khôi Hải Đại như cậu, đâu đến lượt tôi. Phải cảm ơn tử tế chứ. Thôi. Chào hỏi xong rồi. Cậu đi đi. Đừng làm phiền tôi tuyển người cho câu lạc bộ cờ. Sao chưa kết bạn nhỉ?
Không được, tôi không kết bạn với kẻ lăng nhăng. Cô gái lăng nhăng này. Cậu quyết tâm đùa tôi đúng không? Thêm liền đây. Xin cậu đừng hét nữa. Từ Kiều Kiều, tên hay đấy. Trưa nay ăn cùng nhé. Cậu thích ăn gì? Anh bạn, không hẹn ăn được không? Con muốn làm gái lăng nhăng à? Ăn. Tôi thích bít tết chiến phủ Bắc Mỹ chính gốc. Cậu ăn món hiếm thật. Vậy trưa nay hẹn tiếp. Không làm phiền cậu tìm người mới. Tôi qua câu lạc bộ bơi lội với Iga xem sao. Nghe bảo có cả mấy chị em mặc đồ yoga với bikini nữa. Tôi đứng dậy, phủi mông bỏ đi. Từ Kiều Kiều lườm bóng lưng tôi một cái. Đồ con trai lăng nhăng, còn dám bảo tôi lăng nhăng. Trời à, giờ tính sao đây? Lần đầu đã cho cậu ta rồi. Chẳng lẽ thật sự phải làm bạn gái cậu ta? Nếu cậu ta còn muốn làm chuyện đó thì sao? Đau lắm luôn à? Từ Kiều Kiều suy nghĩ một lúc lâu, rồi lập tức về ký túc trang điểm. Đến giờ hẹn, tôi đúng giờ xuất hiện dưới ký túc nữ. Gọi điện cho cô ấy. Này, cô gái lăng nhăng, đi ăn thôi, đúng không? Đồ con trai xấu xa, lại gọi tôi lăng nhăng. Từ Kiều Kiều rõ ràng đã trang điểm xong, miệng vẫn hơi không cam lòng. Không đi được không? Cô gái lăng nhăng, đừng quá đáng nhé. Cậu dám không đến, tôi kể chuyện cậu lăng nhăng. Thông báo khắp trường cho mà xem. Tôi lăng nhăng chỗ nào chứ? Rõ ràng tôi là bên thiệt thòi, được không? Ăn thì ăn nghèo cậu luôn. Ăn, không ăn là đồ ngốc. Thằng khốn, cậu ở đâu? Tôi dưới ký túc cậu đây. Xuống nhanh đi. Được, thế mà cúp máy luôn. Cậu ta đúng là thằng như thép. Hừ, chỉ là thằng nhóc không hiểu chuyện. Chấp nhận với cậu ta làm gì? Tôi rộng lượng thế này. Không giận. Nhanh thôi. Tôi dẫn Từ Kiều Kiều đến trước khách sạn Lam Kỳ. Từ Kiều Kiều vừa xuống xe đã nhíu mày. Diệp Phong, cậu điên à? Dẫn tôi đến đây làm gì? Cậu biết chỗ này đắt thế nào không? Nhìn cậu ăn mặc, chắc không phải phú nhị đại. Ngày sau định sống sao nổi. Chính cậu bảo muốn biết Tết chiến phủ Bắc Mỹ. Tôi tìm khắp nơi, chỉ chỗ này có vẻ chính gốc. Nghe tôi nói thế. Từ Kiều Kiều vừa nói đùa thôi mà cậu lại tưởng thật. Đúng là tốt hơn đám thằng thép kia nhiều. Nhưng sao cậu thật bữa này tốn bao nhiêu tiền đây? Đừng để cả năm học phí của cậu đội nón ra đi đến đây. Từ Kiều Kiều kéo tôi ra ngoài. Tôi đùa với cậu thôi, biết Tết chiến phủ Bắc Mỹ gì chứ? Tôi nói bừa thôi, sao cậu tưởng thật? Đi, đổi chỗ khác. Tìm đại đâu đó ăn là được. Cô gái này tốt thật. Bị tôi lấy lần đầu. Vậy mà không coi tôi là oan đại đầu để moi tiền. Sau này mà còn gần gũi, tôi phải thương hoa tiếc ngọc hơn. Tôi kéo ngược Từ Kiều Kiều vào lòng. Cậu chưa ăn bao giờ à? Thế càng tốt. Đến rồi thì thử luôn. Thế nào, ngon không? Ừ. Tôi chưa bao giờ ăn bít tết ngon thế này. Nhà cậu cũng không khá giả. Sao? Lại không nhận lời thằng Phú nhị đại làm bạn trai. Với điều kiện của cậu, vào nhà hào môn chắc dễ như trở bàn tay. Tôi có tay có chân, cũng chẳng nghèo đến mức không có cơm ăn. Hơn nữa, tình yêu lý tưởng của tôi là Phương là người bình thường. Chỉ cần chịu cùng tôi cố gắng, rồi sẽ có ngày trở thành người giàu. Tôi thích tiền thật, nhưng sẽ không vì tiền mà bán rẻ thân thể và tình cảm của mình. Tôi không muốn làm loại con gái thấp hèn. Lời này mà Liễu Như Yên nói, đánh chết tôi cũng không tin. Nhưng Từ Kiều Kiều chắc đúng là nghĩ thế thật. Cô gái này, tôi thích rồi. Không ngờ nguyện vọng tình yêu của học tỷ lại bình dị thế. Khéo thế, tôi đúng là người bình thường. Học tỷ thấy tôi thế nào? Thật ra tôi thấy cậu khá tốt. Hôm đầu gặp cậu, tôi đã có cảm tình rồi. Không thì tôi cũng chẳng, cậu hiểu mà. Thế này thì tôi làm bạn trai học tỷ được không? Không được. Sao lại không? Vì quanh cậu nhiều con gái. Từ Kiều Kiều cười, nhặt 2 sợi tóc từ áo tôi, đặt lên bàn so sánh. Lập tức ngây người. Tôi còn tưởng là của một người. Trời đất, hóa ra là tóc của 2 cô khác nhau.
Học đệ thân mến, cậu đúng là phong lưu thật đấy. Học tỷ nói sai rồi. Thiếu gái và thiếu bạn gái là hai chuyện khác nhau. Tôi đối với tình yêu rất thận trọng và chung thủy, nên tôi thật sự chưa có bạn gái. Hay học tỷ cân nhắc tôi nhé. 3 năm đại học, tôi không phải chưa gặp trai lăng nhăng, nhưng lăng nhăng tự nhiên như học đệ thế này, tôi lại chẳng thấy ghét chút nào. Trời ơi, đừng bảo tôi thật sự thích cậu ta rồi. Từ Kiều Kiều bị ý nghĩ của mình làm hoảng, vội uống ngụm nước để trấn tĩnh. Cậu cứ khăng khăng muốn làm bạn trai tôi thế à? Cậu nói gì kỳ vậy? Khắp đại học Hải Thành, có mấy thằng con trai không muốn làm bạn trai cậu. Thôi, để tính sau. Cậu mới vào đại học, không cần vội tìm bạn gái. Biết đâu năm nay có cô tân sinh nào xinh hơn tôi. Cũng đúng, học tỷ nói có lý. Vậy tôi đi tìm thêm tí nữa. Thằng khốn này đúng là chó thật. Từ Kiều Kiều liếc tôi một cái, rồi đứng dậy định đi. Ăn xong rồi. Nói chuyện cũng đủ rồi. Đi, về trường thôi. Vội về trường làm gì? Mới có 2 giờ chiều. Giữa ngày nóng nhất. Lỡ cậu bị phơi đen thì tôi vừa đặt một phòng giường lớn trên lầu. Mình lên bật điều hòa nghỉ tí. Tối về cũng được. Từ Kiều Kiều thấy tôi nghiêm túc, bực đến bật cười. Thả tôi ra, tôi không lên bật điều hòa với cậu đâu. Cậu gọi đó là bật điều hòa. Học tỷ, chẳng lẽ tôi, Diệp Mỗ, trong lòng cậu không đáng tin đến thế sao? Tin tôi đi, thật sự chỉ bật điều hòa thôi. Từ Kiều Kiều miệng thì kêu không muốn, vẫn bị tôi nửa kéo nửa đẩy vào phòng. Nói rồi nhé, chỉ bật điều hòa thôi. Tất nhiên rồi. Điều hòa phòng này hơi lạnh đấy. Có muốn chui vào chăn sưởi ấm chút không? Trời tối rồi. Mình về thôi. Vội gì chứ? Tiền phòng trả rồi. Ở được đến trưa mai 12 giờ. Không được. Tối nay không về, tôi giải thích sao với ký túc. Hơn nữa, mấy cậu tân sinh còn huấn luyện. Bọn tôi là học tỷ, mai còn phải lên lớp. Lỡ vắng mặt, mất học bổng, cậu nuôi tôi à? Quan hệ mình thế này rồi. Tôi nuôi cậu thì có gì khó. Nghĩ gì thế? Tôi đâu có đồng ý làm bạn gái cậu. Lần này coi như bù cho lần trước đi. Lần đó là lần đầu của tôi đấy. Cậu bù thế này không tính. Tôi cũng lần đầu mà. Trời, bỏ cái tay thối của cậu ra. Ghét chết đi được. Muốn đi, đâu dễ thế. Dù sao ký túc chưa đóng cửa. Mình bật điều hòa thêm lần nữa. Cùng nhau bước ra khỏi khách sạn. Thật sự không cần tôi đưa cậu về à? Thôi, tôi không muốn mai trường đồn. Có gã đàn ông đưa tôi về ký túc. Hơn nữa, học đệ cũng không muốn bị diễn đàn trường. Đồ nằm nên chứ gì. Ảnh hưởng cậu sau này tán mấy cô khác đúng không? Đúng là học tỷ hiểu tôi. Còn nghĩ cho tôi nữa. Yêu cậu luôn. Diệp Phong nói rồi hôn lên má Từ Kiều Kiều. Từ Kiều Kiều đỏ mặt, nắm tay nhỏ đấm nhẹ vài cái lên người Diệp Phong. Đồ lưu manh. Mau về tìm hai chị tốt của cậu đi. Ok luôn. Thằng khốn này, ý gì đây? Trước mặt tôi mà giả vờ cũng lười. Hắn chắc mầm ăn chắc tôi rồi à? Hay là bản tính hắn thật thà? Không phải lại biết nói dối. Hừ, đã ở chung với hai chị lớn. Thật thà cái khỉ gì? Hắn với thật thà chẳng liên quan. Hắn lăng nhăng mà còn tự tin thế này. Làm gì? Cậu không phải chạy về ôm ấp hai chị lớn rồi à? Nóng hổi chưa? Học tỷ, cậu ghen dữ vậy à? Vừa nãy cậu đâu nói thế. Có gì nói lại đi, đồ trai lăng nhăng. Quen nói với cậu. Về ký túc nhớ nhắn tôi báo bình an nhé. Hừ, cậu lo cái gì? Cậu về đi. Tối khuya đừng chạy lung tung. Ok, tôi biết rồi. Diệp Phong vừa về nhà, điện thoại nhận được tin nhắn chuyển khoản. Nhóc khốn, tụi mình không phải nhà giàu. Đừng học thói tiêu hoang của người ta. Tiết kiệm thì vẫn phải tiết kiệm. Đây là phần tiền tôi tiêu hôm nay. Còn nữa, hôm nay tôi ăn ngon, rất vui. Lúc rảnh, học tỷ mời cậu ăn kẹo nhé. Diệp Phong đọc tin nhắn của Từ Kiều Kiều, khóe miệng bất giác nở nụ cười. Cô gái tốt thật. Sau ra thì Liễu Như Yên đúng là một đống rác. Kiếp trước tôi đúng là mù mắt.
Đi liềm kẻ thù đó suốt 3 năm. Diệp Phong dứt khoát trả lại tiền chuyển khoản, gọi điện cho Từ Kiều Kiều. Lại sao nữa? Lần đầu ăn với học tỷ, sao để học tỷ trả tiền được? Thế này nhé, lần sau cậu mời tôi ăn. Còn tiền mở phòng sau này để tôi lo. Cút đi, đồ trai lăng nhăng. Làm gì có lần sau. Nói rồi chỉ bật điều hòa. Kết quả cậu làm gì, trong lòng không biết à? Đồ lừa đảo, nói lời không giữ lời. Sau này tôi không bao giờ mở phòng với cậu nữa. Hôm nay là lần cuối cùng. Ha, tính tình đúng là đỉnh. Cái kiểu ngoài miệng cứng mà lòng mềm này, tôi thích thật. Diệp Phong đang cười ngốc. Lưu Ngọc Linh bề đĩa hoa của gọt sẵn ra chuyện gì vui à? Cười tươi thế. Không có gì, quen một chị nhỏ thú vị. Chị Lưu, chuyện ly hôn của chị thế nào rồi? Lưu Hồng bảo tôi hắn đã câu được chồng tôi rồi. Mà chồng tôi còn phong lưu hơn hắn tưởng. Vừa nói chuyện 2 ngày đã muốn rủ hắn đi mở phòng. Ô, anh rể có nghề phết nhỉ? Vậy kế hoạch của mình phải đẩy nhanh à? Cũng chưa cần. Lưu Hồng vừa gửi vài tấm ảnh mát mẻ cho hắn, nhưng vẫn phải câu thêm vài ngày. Bảo tôi đợi tin. Đến lúc đó dẫn cảnh sát đi bắt tại trận là xong. Tôi bảo rồi, hắn chuyên nghiệp mà. Mấy tấm ảnh mát mẻ đâu, tôi xem để phê bình tí nào. Ghét ghê, muốn thì tự đi xin hắn mà lấy. Tôi đi ngủ đây, hừ. Diệp Phong nhìn Lưu Ngọc Linh lắc mông vào phòng, định đi theo. Bỗng nhớ ra còn việc chính chưa làm. Thằng khốn Tôn Vĩ hình như 3 ngày rồi không liên lạc với tôi. Không biết bên đó tiến triển tới đâu rồi. Diệp Phong cầm điện thoại gọi cho Trương Vân Vân. Ồ, ông chủ nhỏ hôm nay rốt cuộc nhớ tới tôi. Chị Vân, đừng đùa. Chẳng phải tôi bận chuyện thật sao? Không biết thằng anh em tốt của tôi dạo này chiến tích thế nào? Giao cho tôi mà cậu còn không. Ông anh em tốt của cậu ngày nào cũng thắng được cả chục ngàn. Dạo này phấn khởi lắm. Giờ đồ đạc trên người đổi hết cả rồi. Đúng là từ súng săn đổi sang đại bác. Chà chà, xem ra ông anh em tốt này đang tiến thẳng hướng thần bài rồi nhỉ. Henry chẳng thèm để ý dân thường như tôi. Ông chủ Diệp nói quá rồi. Bao giờ rảnh qua chỗ tôi chơi nhé. Tôi đảm bảo đích thân tiếp cậu. Tin chị cái khỉ. Rõ ràng là nhăm nhe thân thể tôi. Rảnh rồi tính. Dạo này nhiều việc quá. Vài ngày nữa tôi có việc tìm chị. Vậy đến lúc đó liên lạc nhé. Diệp Phong cúp máy. Cứ thấy như còn việc gì chưa làm xong. Lạ thật, hôm qua vừa gọi video với An An. Rốt cuộc quen chuyện gì nhỉ? Tiểu Phong, cậu ngồi một mình ở phòng khách ngẩn ra làm gì? Không sao, chị Bạch, tôi nghĩ vài chuyện. Chị vào nghỉ trước đi. Ok, cậu cũng ngủ sớm nhé. Đừng y trẻ mà thức khuya suốt. Đúng rồi, thấy chị Bạch tôi mới nhớ. Con khốn liễu như yên. Từ lúc đến Hải Thành, như bốc hơi khỏi nhân gian, hoàn toàn mất tăm. Nhưng nó cũng chẳng chạy được. Dù sao nó trời sinh thể chất liềm. Chỉ cần có cơ hội, chắc chắn không nhịn nổi vài ngày. Chắc sau khi huấn luyện xong, nó sẽ chủ động liên lạc với tôi. Tiểu Hồng, cậu chưa ngủ à? Chị Bạch đợi cậu lâu lắm rồi nhé. Cậu muốn chết hả? Rõ ràng cậu là đứa sốt ruột mà. He he, đừng vội. Tối nay hai người đừng hòng chạy. Trước mắt đã sang ngày hôm sau. Bạch Tịnh và Lưu Ngọc Linh sáng sớm đi làm. Diệp Phong nằm trên giường chán ngán, lên mở khung chat của chị Kiều Kiều. Đang làm gì? Có nhớ tôi không? Nhớ cái đầu cậu. Tôi đang học ở ký túc đây. Vô lương tâm thế à? Tôi nhớ cậu lắm nhé. Hôm nay có mặc đồ lót gợi cảm không? Cậu mơ đẹp nhỉ? Cả đời này tôi không bao giờ mặc cái đó cho cậu đây xem. Nhìn chưa đủ đâu, cậu mơ à? Tôi đi làm thêm đây. Anh em, hiểu lầm rồi. Cậu đến tìm một mình đi, có chuyện gì? Tiền không tha người, dĩ nhiên là vay tiền. Chứ còn chuyện gì nữa? Thì thành thật lắm, kế hoạch là 4 tỷ. Nhưng ảnh này mà lộ ra cho vay bao nhiêu? Thì chẳng biết con trai Hải Đại phát điên luôn. May cậu ấy cứ đi làm thêm cũng khổ quá. Lần sau tìm cơ hội giúp cậu ấy kiếm ít tiền. Nói với mày vài câu lại các dự án làm giàu kiếp trước. Làm nỡ việc làm ăn lớn của Hùng ca. Xem hắn có ném mày xuống sông cho cả ăn không? Tên áo đen vừa nói, vẻ khinh bỉ lập tức chuyển thành nghiêm túc. Lấy bộ đàm báo cáo cho Hoa ca. Có người muốn vay. Hùng ca, hắn mở miệng đòi vay 4 tỷ.
Hỏi xem ý Hùng ca thế nào. Được, tôi biết rồi. Thế nào, đợi chút đi. Lát nữa có người dẫn cậu vào. Là mày muốn gặp Hùng ca? Đồ khốn, kiếp trước. Mày trước mặt tao bao giờ dám hống hách thế này. Nhưng cũng nhờ thằng khốn này. Không thì tao biết đâu được cái xác rỗng của Hùng ca. Đúng thế, muốn vay Hùng ca ít tiền. Thằng nhóc này ăn mặc bình thường thế. Chẳng giống phú nhị đại gì cả. Liệu có phải đến quấy rối không? Miệng lớn thật. Há mồm đòi vay 4 tỷ. Mày tưởng đây là hạt đậu vui vẻ à? Biết quy tắc vay tiền không hả? Dĩ nhiên biết. Anh yên tâm, tôi có đồ thế chấp. Hoa ca thấy Diệp Phong lôi ra một xấp sổ đỏ. Lập tức giật mình. Mặt nở nụ cười nịnh nọt. Xin lỗi nhé tiểu huynh đệ. Là tôi mắt kém, không nhận ra núi Thái Sơn. Đi theo tôi nào. Cậu muốn vay tôi 4 tỷ. Đúng thế, Hùng ca. Bạn tôi giới thiệu một con đường làm ăn. Bảo trong 1 năm chắc chắn gấp 3 lần. Nên tôi muốn vay Hùng ca ít vốn. Đồ ngu từ đâu ra thế này. Còn 1 năm gấp 3 lần. Chẳng mấy chốc bị người ta lừa sạch cả quần lót. Nhưng nó sống chết thế nào thì liên quan gì đến tôi. Cứ cầm được đồ thế chấp là ổn. Hùng Mộc Phàm cười gật đầu. Mời Diệp Phong ngồi xuống. Lão đệ, 4 tỷ bên tôi không thành vấn đề. Nhưng vấn đề là cậu có tài sản trị giá 4 tỷ không? Hùng ca, dạo trước tôi đã đầu tư một lô nhà ở khu Vân Đông. Theo giá thị trường hiện tại, 4 tỷ tuyệt đối không vấn đề. Nhưng vì giá nhà bên đó đang tăng, bán nhà lấy tiền bây giờ thì hơi vội. Nên tôi mới muốn vay Hùng ca một ít. Bất động sản trị giá 4 tỷ à? Mang giấy tờ đến chưa? Dĩ nhiên mang rồi. Hùng ca, đây là chứng minh thư của tôi. Anh cứ cho người kiểm tra đi. Trần luật sư, giao cho anh. Nửa tiếng sau, Trần luật sư quay lại phòng. Hùng ca, tôi đã tra xong. Dưới danh nghĩa Diệp tiên sinh ở khu Vân Đông, quả thật có một lô nhà chất lượng cao. Đây là tài liệu tôi tra được. Nhà cửa có vấn đề gì khác không? Không có vấn đề gì. Mà với thị trường hiện nay, ít nhất cũng tăng lên 5 tỷ. Hùng Mộc Phàm lật xem 2 trang. Ngạc nhiên nhìn tôi. Với vốn ban đầu hơn 2.000 vạn, mà tăng gấp đôi thành 4 tỷ. Lão đệ, khả năng đầu tư của cậu đúng là không tầm thường. Hùng ca, anh đừng nói thế. Tôi có năng lực đầu tư gì đâu. Chỉ định nằm im làm chủ nhà trọ. Ai ngờ trời lại ném bánh xuống. Tôi cũng chẳng làm sao được. Được, tài sản của cậu tôi xem rồi. Bên tôi có thể cho cậu vay 4 tỷ. Quy tắc vay nợ bên tôi cậu biết chứ? Hùng ca yên tâm, tôi đã hỏi thăm kỹ rồi. Lãi thẳng 6%, trả mỗi tháng. Cao thì có cao, nhưng chỉ cần tiền bên tôi vào chỗ, chẳng mấy chốc tôi trả anh ngay. Hờ, vay tiền Hùng ca tôi đây ít nhất 1 năm. Không có chuyện trả trước hạn. Ý anh là mỗi tháng 2.400 vạn. Phải trả lãi đủ 12 tháng. Đúng thế, tôi bót cho cậu số lẻ. 1 năm 2 tỷ 8.000 vạn. Tôi giả vờ lăn tăn một lúc, rồi nghiến răng đồng ý. Được. Không vấn đề, nhưng số tiền này tôi dùng để đầu tư. Phải qua kênh chính quy, chuyển thẳng vào tài khoản tôi. Cái này cậu yên tâm. Bọn tôi làm việc chuyên nghiệp. Để tôi cho nhà đấu giá lập tức tổ chức một buổi đấu giá. Tiền của cậu sẽ qua đấu giá mà vào tài khoản. Bảo đảm hợp pháp, đúng quy trình. Mẹ kiếp, thằng nhóc này có kha khá tiền mặt thật. Biết thế đã đòi cắt thêm một khoản. Tháng sau các chú công an sẽ triệt phá sao huyệt cho vay nặng lãi của chúng. Hùng ca lúc đó sẽ chết ngoài biển. Mọi nghĩa vụ trên giấy vay, chỉ cần số tiền này vào tài khoản tôi qua kênh chính quy thì là của tôi. Diệp lão đệ, cậu về đợi đi. Bên tôi cần sắp xếp một chút. Cậu yên tâm, trong vài ngày tới chắc chắn tiền sẽ vào tài khoản cậu. Hùng ca, cứ thế nhé. Đúng, tối nay không có gì nữa. Tiếp theo có sắp xếp gì sẽ có người liên lạc với cậu. Trước mắt đã qua 3 ngày, bên Hùng Mộc Phàm chẳng có chút tin tức, khiến tôi sốt ruột, chẳng còn tâm trí làm việc khác. Con gấu già này chẳng lẽ nghe phong thanh chuồn trước rồi? Sao đã 3 ngày trôi qua mà chẳng có động tĩnh gì? Không giống phong cách của thằng khốn này. Biết thế tuần trước tôi không về làm hòa,
Với Liễu Như Yên, đúng là mất thời gian. Tiểu Phong, sao mặt cậu buồn thiêu thế? Xảy ra chuyện gì à? Không có gì, chuyện nhỏ thôi. Chị Bạch, chị xong việc rồi. Lưu Ngọc Linh đâu? Cái đồ vô dụng đó còn ngủ nướng kìa. Thật tình, chưa thấy ai vô dụng như nó. Tối qua cũng chẳng đỡ tôi được bao lâu. Ha ha, chẳng phải tại chị Bạch quá lợi hại. Hợp cả với tôi sao? Tối nay muốn ăn gì? Chị đi chuẩn bị trước đây. Tôi ăn gì cũng được. Nhưng giờ tôi chỉ muốn ăn chị thôi. Tôi vừa bế chị Bạch lên. Điện thoại trong túi bỗng reo lên. Anh Lô. Alo, ai đấy? Diệp tiên sinh, giờ anh rảnh không? Trần luật sư à? Rảnh, rảnh lắm. Anh gọi tới là việc xong rồi đúng không? Đúng thế, Diệp tiên sinh. Bên Hùng ca đã chuẩn bị xong. Tối nay chúng ta có thể hoàn tất giao dịch. Xin lỗi con gấu chó. Là tôi sốt ruột quá. Không ngờ anh vẫn là con gấu chó cho vay trong 3 ngày. Đúng là chuẩn mực ngành. Anh đậu xe ở cổng khu đại học đi. Tôi qua ngay bây giờ. Tôi cúp máy xong, hôn mạnh một cái lên má chị Bạch. Sao thế Tiểu Phong? Chị Bạch, chị đúng là phúc tinh của tôi. Có thằng ngu vội vàng đen tiền cho tôi. Muốn từ chối cũng không được. Hai ta tạm nghỉ một hiệp. Tối nay tôi không ăn ở nhà. Được, cậu cẩn thận nhé. Nửa tiếng sau, tôi ngồi vào xe của Trần luật sư. Diệp tiên sinh, uống một ly không? Không, không cần. Tôi tử lượng kém lắm. Sợ uống vào lại hỏng việc. Đồ khốn. Nghĩ tôi không nhìn ra rượu vang có vấn đề à? Chắc chắn có thuốc gì đó để khống chế tôi. Dù tôi luyện anh uy 108 thức, gần như trăm độc bất xâm, nhưng cứ cẩn thận vẫn hơn. Trần luật sư thấy tôi từ chối, cũng không ép buộc, lấy 2 chai bia đặt vào tay tôi. Trần luật sư ký anh là gì đây? Đây là 2 khối ngọc bích vương giả. Loại kính lão hầm, gia truyền nhà anh. Cái này không phải 2 chai bia sao? Diệp tiên sinh, anh lẫn lộn rồi. Ngay cả ngọc bích gia truyền nhà anh cũng không nhận ra. Ô. À đúng. Anh xem đầu óc tôi này. Đây là 2 khối ngọc bích vương giả. Loại kính lão hầm gia truyền. Giờ anh cần tiền gấp, nên mang 2 khối ngọc này đến nhà đấu giá lập tức bán đấu giá. Hiểu rồi, rồi sao nữa? Không có sao nữa. Tiếp theo chỉ cần đợi nhận tiền là xong. Luật sư, tôi vẫn thấy không yên tâm. Cầm 2 chai bia vớ vẩn này vào, chẳng bị người ta đuổi ra à? Diệp tiên sinh, đừng căng thẳng. Nhà đấu giá lập đức này cũng của Hùng ca. Toàn người nhà cả. Hôm nay chỉ đi qua quy trình đấu giá thôi. Còn lại anh không cần quan tâm, cũng đừng hỏi. Quả nhiên như tôi đoán, nhà đấu giá này là của Hùng Mục Phàm. Để tiện rửa tiền, chắc chắn không đứng tên hắn. Đến lúc bị điều tra, tiền của Hùng Mục Phàm cũng khó truy ra tôi. Tôi kìm nén sự phấn khích trong lòng, hít sâu một hơi rồi chậm rãi gật đầu. Tôi hiểu rồi. Tôi không căng thẳng. Chỉ là tim đập hơi nhanh. Chẳng có gì phải căng thẳng cả. Chúng ta cứ mang 2 khối ngọc gia truyền nhà anh, loại kính lão hầm vương giả, đi đăng ký trước đã. Được anh. Trước mắt đã qua 3 tiếng. Trong phòng riêng, thấy 4 tỷ mới toanh trong tài khoản. Tôi vui đến mức không khép miệng được. Trần luật sư cầm một tập tài liệu bước vào. Thế nào, Diệp tiên sinh, tiền vào tài khoản chưa? Vào rồi. Đúng 4 tỷ. Cách vào tài khoản thế này không có vấn đề gì chứ? Diệp tiên sinh, anh cần tiền để làm cái kiếm lời. Còn Hùng ca thì sẵn lòng cho anh vay. Còn 4 tỷ này đến tài khoản anh bằng cách nào? Quan trọng sao? Đúng. Anh nói đúng. Chỉ cần tiền vào tài khoản. Còn vào bằng cách nào? Chẳng quan trọng gì. Diệp tiên sinh, xem qua tài liệu này đi. Nếu không có vấn đề thì ký tay nhé. Ồ, cho vay nặng lãi, mà còn làm như quý giá lắm. Muốn moi của tôi một bờ lãi thì cũng phải có mạng mà lấy. Tính toán ngày tháng, ngày Hùng ca toi mạng, còn chưa đến kỳ trả lãi lần đầu. Thế thì đâu thể trách tôi thất tín được. Tôi cười thầm trong lòng, sạch sẽ ký tay lên hợp đồng. Trần luật sư cất hợp đồng xong, nụ cười trên mặt càng rạng rỡ. Diệp tiên sinh, hy vọng hợp tác tiếp theo của chúng ta sẽ vui vẻ như hôm nay. Thiện ý nhắc anh một câu. Hùng ca rất ghét người khác nợ tiền hắn mà không trả đúng quy tắc, nên tiền lãi mỗi tháng anh ngàn vạn lần đừng quên. Anh yên tâm, tôi đây là người trọng chữ tín nhất. Anh nói Hùng ca cứ yên lòng, để hắn ăn thì cứ ăn, uống thì cứ uống, hoàn toàn không cần lo bên tôi đâu. Sao thằng nhóc này tự nhiên lại hết căng thẳng vì vừa nhận được 4 tỷ?
Nên tự tin hơn à? Cũng không giống lắm. Lẽ nào nó giả ngây để lừa người? Tôi nhận ra ánh mắt dò xét của Trần luật sư. Mới giật mình vì thái độ mình chuyển đổi hơi nhanh. Vội vàng cười ngốc. Mẹ kiếp, là tôi nghĩ nhiều rồi. Thằng nhà quê mới nổi mà đòi giả ngây trước mặt Hùng ca. Chết thế nào cũng chẳng biết. Diệp tiên sinh, mong anh nói được làm được. Được thôi. Trần luật sư, đi cẩn thận nhé. He he he, 4 tỷ vào túi, sướng thật. Làm tôi chẳng còn chút buồn ngủ nào. Hôm qua hành chị Bạch với Lưu Ngọc Linh tơi tả. Tối nay cho hai người nghỉ một buổi vậy. Từ Kiều giờ này chắc đang làm thêm. Còn Liễu Như Yên chắc mệt lử vì quân huấn rồi. Nghe nói bên Lưu Hồng tiến triển thần tốc. Hay là tôi qua tìm Lưu Hồng giúp cô ấy nâng cao thành tích. Tôi vừa quyết định xong, đột nhiên nhận được ảnh từ Trương Vân Vân gửi tới. Trời ơi, Trương Vân Vân, cô nàng này chơi với lửa à? Tự mình cầu dẫn tôi thì thôi đi, sao còn rủ thêm hai cô ngang ngửa cô ta? Hai người này chẳng lẽ là hai người tình khác của Lang ca? Đây là cho tôi cơ hội phá sạch hậu cung của Lang ca à? Alo, tiểu ca ca, ba thiếu một anh đến không? Cô xem tôi là loại người gì chứ? Mau gửi địa chỉ qua đây. Tôi đích thân đến phê bình cô một trận. Đồ chết tiệt, tối nay chưa biết ai xử ai đâu. Địa chỉ lát nữa gửi anh. Xin lỗi nhé Lưu Hồng, không phải cô không được, cũng chẳng phải ảnh cô gửi không đủ nóng bỏng. Thật sự là bên kia ba thiếu một, cần tôi gấp. Đây là cứu nguy giang hồ mà. Lần sau có dịp, tôi lại qua giúp cô nâng thành tích nhé. Chẳng mấy chốc Trương Vân Vân gửi một địa chỉ. Khóe miệng tôi bất giác nhếch lên. Chà, tôi còn tưởng là phòng đánh bài của Trương Vân Vân. Căn biệt thự này chẳng lẽ là hang ổ của Lang ca? Xem ra tối nay ba thiếu một không dễ chơi rồi. Sức hút chết tiệt của tôi sao mà lớn thế chứ? Lần trước chưa được nếm thịt, làm cô ta thèm thuồng. Trương Vân Vân không sợ Lang ca phát hiện, rồi cho cô ta bốc hơi luôn à? Tôi bắt xe đến khu biệt thự, quan sát xung quanh rồi nhắn tin cho Trương Vân Vân. Chẳng mấy chốc, cô ta che mặt lén lút chạy ra. Tiểu ca ca, anh đến rồi. Cha, cô ta chỉ thiếu gói mình thành bánh chưng nữa thôi. Với kiểu này, tối nay tôi chắc chắn chơi bốc rồi. Gần đây chẳng có ai khác đúng không? Sao chúng ta phải thì thầm thế này? Không quan trọng, đi nào. Theo tôi, vào trong rồi nói tiếp. Trương Vân dẫn tôi rẽ vào một căn biệt thự. Lúc này mới tháo hết đồ che mặt xuống. Làm như đặc vụ ấy. Tôi suýt tưởng mình đang tham gia nhiệm vụ lớn gì đó. Sao anh sợ à? Sợ thì đừng hòng nếm thịt. Xì, tôi sợ ai? Sợ con chó của nhà cô à? Lôi nó ra đây, để tôi cho cô xem tôi làm nhục nó ngay trước mặt thế nào. Lần trước tôi đã thấy rồi, anh tuy miệng gọi Lang ca, nhưng hình như chẳng coi hắn ra gì. Quả nhiên tôi đoán không sai. Thôi, bớt nói nhảm đi, chẳng phải ba thiếu một sao? Ồ, đúng như tam muội nói thật. Khá là đẹp trai đấy. Đúng thế, đúng là một chú chó sói nhỏ mà. Cha, thú vị đây. Quả nhiên là người tình lớn và người tình thứ hai của Lang ca. Xem ra tối nay tôi thật sự sẽ phá tan hang ổ của thằng khốn này. Nhưng mà tôi nhớ thằng này tung hoành ngoài kia 7-8 năm. Bên cạnh cũng chỉ có 3 người tình này, chắc đối xử với họ cũng tốt. Nếu chỉ Trương Vân Vân phản bội thì tôi còn hiểu được. Tổng có vài người không chịu nổi cô đơn, muốn tìm chút kích thích. Nhưng giờ cả ba cùng phản bội thằng sói thì tôi không hiểu nổi. Chẳng lẽ có ẩn tình gì? Ánh mắt tôi lướt qua ba cô gái, quan sát một lượt, thấy họ chẳng có chút phản cảm nào. Tôi lập tức buông cảnh giác. Chắc không phải bẫy. Nếu không, Trương Vân Vân chẳng việc gì lén lút, sợ người khác bắt gặp. Còn vì sao họ phản bội thằng sói? Liên quan gì đến tôi? Tôi chỉ đến cứu trợ giang hồ ba thiếu một thôi. Sao thế? Chị cả, chị hay đẹp quá làm anh ngẩn ngơ à? Ha ha, không ngờ 3 người tình xinh đẹp của anh sói tối nay lại tề tựu đủ cả. Chào hai chị tối nay nhé. Vân Vân nói không sai, quả là chó sói nhỏ thú vị. Chơi với các chị vài ván đi, thắng có thưởng, thua thì các chị sẽ phạt đầy nhé. He he, các chị, đêm khuya thế này còn chơi gì mặt trược? Tôi có trò chơi thú vị hơn này. Hay là khóa cửa lại, chúng ta chơi tiếp cho đã.
Tôi dẫn anh em tốt đi chơi phòng đánh bài. Nhờ gan dạ và siêu năng lực được bà chủ để mắt. Để đối phó với tuyệt kỹ vô song của tôi, cô ta còn gọi thêm 2 chị em tốt, hẹn tôi một ván mặt trược. Vẫn bị tôi tất sát cả đêm. Bảo bối, sao em dậy sớm thế? Hay hay hay. Cái giường đó, chứa 4 người chúng ta hơi chật. Tôi nghĩ tối qua ba em vất vả quá. Để các em nghỉ ngơi cho khỏe. Hừ, thế mà anh không biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Lại đây đỡ tôi chút. Chân tôi còn mỏi như đây. Tôi đỡ Chu Thiến Thiến ngồi lên đùi mình. Tiếp tục nhíu mày ngẩn ngơ. Sao thế? Hôm qua không phải vui lắm sao? Sao hôm nay lại cau mày? Có tâm sự gì à? Có chuyện tôi nghĩ cả đêm không ra. 3 người tình của Lăng ca, lại là 3 cô gái còn xin. Bảo bối, em giải thích cho anh chuyện này là sao được không? Gái xin mà không tốt à? Sao thế được? Đàn ông nào mà không thích gái xin chứ? Tôi chỉ không hiểu nổi. Sao lại ra nông nỗi này? Lẽ nào thằng khốn đó bị ai chặt mất của quý rồi? Ha ha, anh đúng là biết tưởng tượng. Không phải đâu. Vậy rốt cuộc là thế nào? Hay, vì hắn là gái chết tiệt. Còn là số không ngốc nghếch nữa. Thật hay giả? Tôi bảo sao kiếp trước gặp thằng này, rồi tự nhiên hắn lăn ra chết. Hóa ra còn có chuyện này. Mẹ kiếp, một thằng gầy chết tiệt mà giữa bên mình 3 mỹ nhân xinh đẹp thế này. Đúng là chẳng bằng heo chó. Chu Thiến Thiến thấy tôi đột nhiên im lặng, hôn mạnh mấy cái lên miệng tôi. Này, tỉnh lại đi, sao tự nhiên không nói gì? Không có gì, tôi đang nghĩ thằng khốn này quá hợp với nhà tù số 2 Hải Thành. Hắn chẳng phải thích làm số không sao? Trong tù toàn là đại mãnh nam đỉnh cao, bảo đảm hắn sướng rơn. Anh đừng làm bừa nhé. Lý Kiến Quốc có chút quan hệ đấy. Anh vừa báo cáo hắn lập tức tìm được anh ngay. Đến lúc đó anh có khi bốc hơi luôn. Hứa với tôi, ngàn vạn lần đừng làm bừa. Thấy Chu Thiến Thiến lo lắng, tôi biết em ấy hiểu lầm ý tôi, cười hôn lên má em một cái. Yên tâm, tôi không làm bừa đâu. À đúng rồi, thằng khốn này chỉ đơn thuần là gay thôi à? Hắn không làm gì mấy em chứ? Hắn đúng là mắc chứng sợ phụ nữ. Không thì làm sao tiện nghi cho anh đồ oan gia. Nhưng hắn đúng là sợ người khác biết chuyện này, nên cần 3 chị em tôi giúp hắn giữ hình ảnh đàn ông bình thường. Bình thường ngoài kia, chạm vào chúng tôi một cái, về là phải rửa tay bằng nước khử trùng. Căn biệt thự này hắn chẳng bao giờ đến, nên tam muội mới yên tâm dẫn anh qua. He he, thế này xem ra tôi được hơi to rồi. Chứ còn gì, lần đầu của 3 chị em tôi đều tiện nghi cho anh hết. Anh cứ cười thầm đi. Nhưng giờ tôi càng tò mò, 3 người các em rốt cuộc sao lại dây vào hắn? Hay, 6 năm trước, mẹ của đại tỷ bị tai nạn xe, cần tiền phẫu thuật. Lý Kiến Quốc xuất hiện, bảo đại tỷ làm người tình giả cho hắn. Hắn lo hết viện phí. Tiếc là sau đó mẹ đại tỷ vẫn không qua khỏi. Còn tam muội thì thảm hơn. Thảm thế nào? Anh chưa nghe câu nói à? Cha nghiện cờ bạc, mẹ bệnh tật, gia đình tan vỡ và cái tôi bất lực. Trương Vân Vân chiếm đủ cả. Hồi đó bố cô ấy thua cờ bạc, bị dọa chặt cả tay chân. Lý Kiến Quốc đề nghị dùng cô ấy để trừ nợ. Thế là tam muội thành người tình thứ 3 của hắn. Còn em có câu chuyện gì? Tôi đỡ hơn 2 người họ một chút. Hồi đó có một tên lưu manh bám giết lấy tôi, còn đến nhà đe dọa tôi và bố mẹ. Lý Kiến Quốc ra mặt giúp tôi giải vây. Điều kiện là tôi giả làm người tình của hắn. Lúc đó đầu óc tôi chỉ nghĩ thoát khỏi tên lưu manh, nên đồng ý với hắn. Rồi Trương Vân Vân lấy bản thân làm giá để cứu bố cô ấy. Đúng thế, kẻ dọa chặt tay chân bố Trương Vân Vân chính là Lý Kiến Quốc. Hắn ta. Thế là Trương Vân Vân trở thành người tình giả thứ 3 của Lý Kiến Quốc. Còn ông bố nghiện cờ bạc và bà mẹ bệnh tật của cô ấy cũng lần lượt qua đời cách đây 1 năm. Bảo bối, em nói xem có khả năng này không? 3 người các em đều bị Lý Kiến Quốc nhắm sẵn từ trước, rồi cố ý tính toán.
Lý Kiến Quốc là một tên côn đồ có tiếng tăm. Người tình của hắn phải là người xuất sắc mới được. Xảy ra đúng lúc ba người các em xinh đẹp lại không có chỗ dựa, gặp chuyện thì đụng ngay hắn. Sau khi nói ra suy đoán của mình, Chu Thiến Thiến đột nhiên run rẩy cả người. Anh đoán ra rồi. Chúng tôi cũng mới đây thôi, mới nắm được một ít chứng cứ, nên mới nảy ý định phản kháng. Đúng lúc này, Tô Nhược Lan và Trương Vân Vân cười tươi bước tới. Đại tỷ, tam muội, mau qua đây. Sao thế, lão nhị, trông em hoảng hốt thế. Chẳng lẽ Lang ca sắp đến? Hỏng rồi, dù chúng ta chỉ là người tình giả của Lý Kiến Quốc, nhưng nếu hắn biết, chúng ta cắm sừng hắn. Hết đường sống là cái chắc. Không phải, là Tiểu Phong. Anh ấy đoán ra chuyện chúng ta bị tính toán. Nghe vậy, vẻ mặt hoảng hốt của hai người dần thu lại, chuyển thành nỗi buồn đầy mặt. Tiểu Phong, anh đoán được hết rồi. Quả nhiên tôi không nhìn lầm anh. Sao, lẽ nào em định không nói cho tôi? Tôi vốn nghĩ chỉ là một lần tình qua đường thôi. Lần trước ở văn phòng, tôi mỏi cả miệng. Về kể lại với đại tỷ và nhị tỷ, họ sợ tôi lần đầu không ứng phó nổi anh, mới đồng ý cùng tôi gặp anh. Chà, hóa ra bấy lâu nay các em xem tôi là công cụ à? Tiểu Phong, anh đừng hiểu lầm. Chuyện giữa chúng tôi và Lý Kiến Quốc vốn không định kéo anh vào, chỉ nghĩ sống một đời. Chẳng lẽ không được làm phụ nữ thật một lần? Đúng thế, anh cũng biết tình cảnh của chúng tôi rồi. Dù sao ba chị em cũng định cứ thế sống chung cả đời. Hơn nữa, từ khi biết hắn có thể là kẻ thù của chúng tôi cũng định đồng quy vô tận với hắn. Tôi còn một câu hỏi nữa. Các cô làm sao phát hiện ra bản chất ác độc của hắn? Nếu bị hắn lừa cả đời, chẳng phải cứ ung dung hưởng phú quý sao? Là chị cả kiên quyết muốn điều tra. Chị ấy lớn lên trong gia đình đơn thân, từ nhỏ sống cùng mẹ. Trước đây chị ấy rất biết ơn Lý Kiến Quốc ra tay giúp, để mẹ chị ấy sống thêm được hơn 1 tháng. Nhưng cách đây nửa năm, tôi gặp gã tài xế gây tai nạn ở sòng bạc. Hắn còn cầm thẻ của Lý Kiến Quốc, rút 10 vạn mua phỉnh. Bọn tôi điều tra mới biết sự thật năm đó. Trời ơi, thằng sói này làm việc cầu thả quá. Chắc hắn nghĩ tôi không nhận ra gã tài xế đó đâu. Với lại chị cả chẳng bao giờ dính đến chuyện làm ăn. Nếu hắn không dùng thẻ của Lý Kiến Quốc để tiêu, chắc tôi cũng chẳng nhận ra. Các cô cứ nói chuyện đi. Tôi hơi khó chịu, lên nghỉ trước đây. Tô Nhược Lan nói xong liền đứng dậy bỏ đi. Chu Tiền Tiềm và Trương Vân Vân muốn nói gì đó nhưng ngập ngừng. Cuối cùng Chu Tiền Tiềm nhìn tôi. Anh đi an ủi chị cả đi. Cứ để tôi bảo đảm an ủi chị cả các cô. Này, cậu ấy không định an ủi kiểu đó chứ? Mỗi lần chị cả khóc, cả hai chúng ta đều bó tay. Biết đâu cách của anh ấy lại hiệu quả. Tôi đẩy cửa vào phòng ngủ, thấy Tô Nhược Lan ngồi bên giường, lặng lẽ rơi lệ. Tôi ôm chặt cô ấy vào lòng. Cưng, tôi biết trong lòng cô đau lắm. Khóc đi, chẳng ai cười cô đâu. Tôi muốn Lý Kiến Quốc chết. Tôi phải giết thằng xúc sinh khốn nạn đó. Cứ để tôi lo. Cho tôi 1 tháng, tôi sẽ khiến băng nhóm của thằng sói biến mất khỏi Hải Thành. Diệp Phong, tôi muốn đội cho hắn cả xe mũ xanh, để hắn thành trò cười trên giang hồ. Được rồi. Một chị lớn đêm khuya 3 thiếu 1. Tôi xung phong chơi mặt trược với họ cả đêm, mới biết họ là những con chim hoàng yến, bị gã biến thái nuôi nhốt. Để an ủi chị cả bị tổn thương nặng nhất, tôi chủ động đề nghị hướng dẫn riêng cho Tô Nhược Lan. Trước mắt đã qua 2 tiếng. Khi tôi dắt Tô Nhược Lan quay lại phòng khách, Trương Vân Vân và Chu Tiền Tiềm sững sờ. Các cưng, tôi đã dỗ được chị cả của các cô. Này, cách an ủi của anh tuy hơi thô, nhưng đúng là hiệu quả. Chị cả, chị ổn chưa?
Đừng lo, chị không sao. Lúc này chỉ hơi kích động thôi. Yên tâm đi. Phụ nữ tôi an ủi chưa bao giờ không hiệu quả. Còn hai cô thì sao? Có muốn lên lầu để tôi an ủi luôn không? Bảo đảm hiệu quả. Ai cần anh an ủi? Nếu hai cô không cần an ủi thì ngồi xuống nói chuyện nghiêm túc đi. Tình hình hiện tại, ba người đều nắm rõ rồi. Chị cả các cô muốn hạ Lý Kiến Quốc. Hai cô nghĩ sao? Đúng thế, chị cả. Dù chị không muốn hạ Lý Kiến Quốc, tôi với Vân Vân cũng muốn giết hắn. Bọn tôi biết quá nhiều chuyện của hắn. Nếu một ngày hắn định chuồn, chắc chắn không tha cho bọn tôi. Chị cả, Tiền nói đúng. Bọn tôi muốn hạ Lý Kiến Quốc, không chỉ để báo thù cho chị, mà còn vì chính bọn tôi. Tôi muốn ở bên Diệp Phong, một người đàn ông thật sự, chứ không muốn vì thằng nửa nam nửa nữ đó mà chịu cảnh quá bựa. Cái cuộc sống vô vị đó còn khó chịu hơn giết tôi. Ôi, Vân Vân đáng yêu của tôi, cô đang tỏ tình với tôi à? Tỏ tình cái đâu anh? Lần đầu của tôi cũng cho anh rồi. Đồ cha nam, còn muốn không chịu trách nhiệm à? Sao thế được, tôi thích nhất chịu trách nhiệm với người đẹp như cô. Còn hai cô thì sao? Có muốn tôi chịu trách nhiệm luôn không? Chu Tiền và Tô Nhược Lan bật cười, cùng lúc lườm tôi một cái. Thôi được, xem ra bốn chúng ta là một nhà. Vậy quyết định vui vẻ nhé. Bước tiếp theo là hạ thằng sói Lý Kiến Quốc. Rồi, Diệp Phong, chuyện tiếp theo anh đừng nhúng tay. Để bọn tôi tự xử lý là được. Khoan, sao lại loại tôi ra khỏi kế hoạch? Bước tiếp là hạ Lý Kiến Quốc, mà các cô không cho tôi tham gia. Nói xem kế hoạch của các cô là gì. Tôi xem thử kế hoạch đó hoàn hảo cỡ nào. Kế hoạch thì làm gì có hoàn hảo. Tôi tính tìm cơ hội bỏ thuốc vào rượu của Lý Kiến Quốc. Dừng lại, hắn không mắc chứng ghê sợ phụ nữ à? Đúng, đầu các cô chạm vào hắn gần như không đụng. Dù các cô có thành công thật, các cô tự tin thoát được điều tra à? Vậy thì cầm dao đâm chết hắn. Hắn khiến nhà tôi tan nát, tôi liều chết với hắn. Thôi đi, thế mà gọi là kế hoạch. Chẳng phải lỗ mãng đổi mạng à? Loại côn đồ như Lý Kiến Quốc bình thường luôn có đàn em bên cạnh, cô còn chẳng qua nổi đám đàn em đó. Thế anh bảo phải làm sao? Giết người thì chỉ có mấy cách đó thôi. Với trình độ của ba cô, con đòi không cho tôi nhúng tay. Tôi không nhúng tay, ba cô làm nổi à? Anh nhúng tay thì làm được gì? Anh còn chẳng tiếp cận được Lý Kiến Quốc. Ai bảo giết người phải tự tay làm. Chuyện chuyên nghiệp phải giao cho người chuyên nghiệp. Chuyện này ba cô đừng lo, cứ để tôi xử lý. Chậm nhất 1 tháng, tôi sẽ khiến đám rắc rưởi này biến mất hoàn toàn khỏi Hải Thành. Tôi nói một tràng hùng hồn, khiến ba cô gái ngẩn ngơ. Trương Vân Vân lo lắng nắm tay tôi. Thế anh sẽ không sao chứ? Tôi không muốn anh gặp chuyện. Tôi còn chưa chơi đủ với anh. Ha, yên tâm đi. Chúng ta còn chơi được cả 100 năm. Ai đi làm gì ăn đi. Lừa sản xuất còn được ăn no. Từ tối qua đến giờ, tôi chưa có miếng nào vào bụng. Cứ thế này tôi hết sức làm việc mất. Trời ơi, muộn thế này rồi. Chờ chút, tôi đi làm ngay. Chị cả đi rồi, hai cô khỏi đi. Lên lầu đi, tôi an ủi hai cô cho tử tế. Sau 2 ngày 2 đêm tâm lý, cả ba cô đều nở lại nụ cười hài lòng. Ai, nếu không phải thằng sói mai về, tôi thật không nỡ rời các cô. Hừ, anh còn nói. May mà tôi kéo chị cả với chị hai xuống nước. Không thì 3 ngày này, chưa biết bị anh hành thành thế nào. Ha, cưng. Cứ nói xem cô thích không nào. Đồ chết tiệt, thích, được chưa? Thế là được rồi. Hơn nữa tôi còn hứa giúp các cô báo thù. Tôi cũng muốn sớm giải phóng các cô. Diệp Phong, hay là thôi đi. Sao, cô không tin tôi à? Chưa biết tôi lợi hại thế nào đúng không? Chuyện này giao tôi, chắc chắn không vấn đề. Dọn dẹp xong xuôi, tôi cùng Trương Vân Vân rời biệt thự. Trương Vân Vân dừng xe ở một đoạn đường vắng. Diệp Phong, anh nhất định phải cẩn thận. Đừng để bản thân gặp nguy.
Nếu không ba chị em bọn tôi biết làm sao? Yên tâm, cô bạn nhỏ. Thời gian này các cô cứ như bình thường. Đừng để lộ sơ hở gì. Khi xử lý xong thằng sói Lý Kiến Quốc, 4 người chúng ta muốn chơi thế nào cũng được. Trương Vân Vân rời đi. Tôi nhìn hướng xe khuất dần, thở dài một tiếng. Vốn chỉ là ba thiếu một cứu trợ giang hồ, ai ngờ giờ lại thêm 3 người phụ nữ cần tôi chịu trách nhiệm. Lý Kiến Quốc này, Lý Kiến Quốc, chỉ tại mày quá xúc sinh, nên đừng trách tao. Sao thế, học tỷ? Ghen rồi à? Đồ đàn ông khốn, tôi muốn gặp mặt ngay bây giờ. Hey hey hey, Từ Kiều Kiều giờ nhập vai bạn gái, cũng ra dáng phết nhỉ. Chắc lúc nãy gọi video ở chỗ khác, bị Trương Vân Vân cả ba kích thích rồi. Được thôi, học tỷ đại nhân, tôi đến ngay. Đồ đàn ông khốn, tôi không đùa đâu. Tôi muốn gặp cậu ngay bây giờ. Học tỷ đại nhân, tôi đang trên đường rồi. 10 phút nữa đến cổng trường. Gặp rồi nói tiếp nhé. Tức chết tôi rồi. Đồ đàn ông khốn này dám cúp máy tôi. Không đúng, tôi tốt bụng muốn mời cậu ăn cơm. Kết quả cậu lại ngủ với mấy cô gái khác. Đã thế còn 3 người. Đáng giận hơn là dám nhận video của tôi. Kiều Kiều này phải dạy dỗ cậu tử tế, để cậu không còn dám lành phành nữa. Từ Kiều Kiều nổi trận lôi đình trong ký túc xá. Càng nghĩ càng tức thì nhận được điện thoại của tôi. Học tỷ, tôi đến cổng trường rồi. Cô ở đâu thế? Đồ đàn ông khốn, sao cậu về đúng lúc thế? Chẳng phải cậu đang với cái cô Minh Minh gì đó cả ba sao? Ở cùng nhau à, cứ thế bỏ 3 người họ lại hả? Phải chứ sao? Học tỷ gọi, tôi phải phi ngay đến chứ. Cậu có bệnh à? Tôi đùa cậu thôi. Sao cậu khốn thế? Cứ thế bỏ 3 người họ lại. Họ chẳng chửi chết tôi à? Tôi thật sự đùa thôi. Cậu mau quay lại đi. Ha ha ha, chiều cô thôi. 3 người họ bận việc rồi. Với lại cô cũng thấy cảnh đó mà. Đâu phải muốn đi là đi được. Cũng đúng. Giờ cậu ở đâu? À, tôi vẫn ở ký túc xá. Còn chưa dậy đâu. Chẳng phải cô bảo muốn gặp ngay sao? Sao chính cô còn chưa dậy? Mặt trời chiếu mông rồi kìa. Tôi đùa cậu mà. Tôi tưởng hôm nay cậu ở với cái cô Vân Vân gì đó. Cả 3 người cơ. Tôi nghĩ mình cũng chẳng có việc gì, nên lời dậy luôn. Ai ngờ cậu thật sự đến rồi, mau dậy đi. Mấy ngày không gặp nhớ cậu muốn chết. Dẫn cậu qua nhà thuê của tôi xem sao. Hay cậu về trước đi. Tôi dọn xong sẽ báo cậu. Hôm nay tôi chuẩn bị bất ngờ cho cậu đấy. Bất ngờ gì thế? Lộ tí cho tôi đi. Tôi mua cái áo ngủ sexy làm nhé. Mấy đứa đàn em của mày cũng tệ quá. Tá em giờ rồi mà. Anh em tốt Tôn Vĩ của tao thắng hơn 20 vạn. Đây đâu phải thả nước. Cứ như thả cả Thái Bình Dương ấy. Anh em tốt của mày càng ngày càng tham. Món nợ cờ bạc cũng càng lúc càng to. Tối qua hắn đột nhiên chơi lớn. 1 ván hốt luôn 1 vạn 8. Hóa ra là vậy. Anh em tốt của tao càng ngày càng tham. Đây là chuyện tốt. Tính ra tối nay là ngày thứ 8 rồi. Tao rất mong chờ số tiền hẳn tháng 8 ngày. Sẽ thua sạch trong mấy ngày. Cưng à, cứ yên tâm đi. 10 cực 9 thua. Với thái độ phách lối của hắn giờ, chẳng cần bên tao làm gì cả. He he, giờ tao chỉ muốn biết gia sản bố mẹ Tôn Vĩ để lại đủ cho hắn thua bao lâu. Cả nhà chỉ có mỗi thằng con này. Chắc chắn không thể khoanh tay nhìn nó bị chặt tay, chặt chân, thậm chí mất mạng đâu. Trong lòng tao nghĩ vậy. Lôi số của Tôn Vĩ ra gọi. Này Tôn Vĩ, đang làm gì? Ngủ ở ký túc xá đây. Sao thế, ngủ gì mà ngủ? Rủ đi net nào. Thổ à, lên đại học rồi ai còn đi net. Ông nội, không phải tao nói mày. Mày lớn rồi mà cứ như trẻ con, chỉ biết chơi. Với cái kiểu của mày, Liễu Như Yên mà ưng mày mới lạ. Mày mà ngày nào ném 1 vạn vào Liễu Như Yên, tao bảo đảm chưa đến 1 tuần cô ta đã nằm trong chăn mày. Tôi nghe giọng dậy đời sen khinh khỉnh của Tôn Vĩ. Nụ cười trên mặt tôi càng đậm. Mới thằng có bao nhiêu tiền mà đã lên mặt thế. Đã phách lối thành ra thế này. Không biết còn tưởng nó có 8 tỷ cơ. Tôn Vĩ, mày sao thế? Tâm trạng không tốt à? Hay đi ăn một bữa?
Tao mời mày ăn cá nướng lão tưởng ở cổng trường. Thôi đi, con cá nướng có 200 đồng. Người ăn được à? Thôi, thôi. Hai đứa mình giờ không cùng đẳng cấp. Tao với mày chẳng có gì để nói. Sau này cố gắng đừng gọi tao. Nhìn điện thoại bị cúp. Tôi cười đến rưng rưng nước mắt. Ha ha ha, cái bộ mặt tiểu nhân đắc chí này. Hy vọng vài ngày nữa nó vẫn phách lối thế. Học tỷ, cuối cùng cũng đợi được cô xuống. Hừ, đồ đàn ông thối, tôi ra gặp cậu là tốt lắm rồi. Được được, học tỷ nhà tôi nói gì cũng đúng. Đi đâu đây, khách sạn lần trước thế nào? Xì, đáng ghét. Ai bảo đi khách sạn với cậu? Cảnh cáo cậu, hôm nay đừng giở trò gì. Tôi tuyệt đối không đi khách sạn. Chúng ta chỉ ăn cơm thôi, chỉ ăn cơm thôi. Gần đây cũng chẳng có gì ngon. Chi bằng qua nhà tôi ăn lẩu. Sạch sẽ, rẻ tiền. Cậu chẳng phải luôn nói chúng ta không được tiêu hoang sao? Này, qua nhà cậu không tiện đâu. Chẳng phải còn hai chị em tốt của cậu à? Hai người họ đi làm, không có nhà. Đi nào, đi nào. Lẩu tôi làm bảo đảm ngon. Qua nhà cậu cũng được. Nhưng cậu đừng giở trò, yên tâm đi. Cô chẳng phải thấy sáng nay tôi đối mặt với trận chiến gì rồi. Lừa sản xuất cũng phải có lúc nghỉ chứ. Cô yên tâm đến đi. Hôm nay chúng ta chắc chắn chỉ ăn cơm. Hừ, đồ đàn ông thối. Còn biết lừa sản xuất cũng cần nghỉ ngơi. Sáng nay bất tiện thế. Sao còn nhận video của tôi? Biết không, lúc đó tôi xấu hổ muốn chết. May mà bạn cùng phòng không có đó. Không thì tôi chẳng biết giải thích sao. Được được, tôi thấy tiện mà. Cậu biến thái. Thôi thôi, không đùa nữa, tôi đói chết rồi. Mau về đi. Mà này, ba người đó quá đáng thế à? Cả bữa sáng cũng không lo. Lừa sản xuất, nghe cái tên này còn phải cho ăn ngon nữa chứ. Tôi làm cho cậu ít thăn bò, hầu sống gì đó nhé. Ít nhất phải để cậu no cái bụng. Chứ không thể để cả bữa sáng cũng không lo. Kể ra toàn nước mắt xót xa. Tôi giả vờ lau nước mắt. Từ Kiều Kiều lập tức xót xa nắm tay tôi. Thật không lo bữa sáng cho cậu à? Vậy lần sau đừng tìm họ nữa. Quá đáng thật. Cả bữa sáng cũng không lo. Làm gì có chuyện bóc lột người thế. Vẫn là học tỷ tốt với tôi. Đi, lên nhà ăn lẩu nào. À đúng rồi, hôm nay cô uống đồ lạnh được không? Nếu tôi nói được thì sao? Được thì không được nhõng nhẽo. Chẳng lẽ tôi đuổi cậu đi được à? Thế nếu tôi bị nhiệt miệng thì làm sao? Học tỷ, cô nghĩ tôi là loại người gì? Nói chỉ ăn cơm là chỉ ăn cơm. À, học tỷ, cô bảo không có cơm hả? Từ Kiều Kiều nghe xong ngớ ra. Rồi bật cười. Vung nắm đấm nhỏ đập loạn xạ lên người tôi. Đồ cha nam, tên lưu manh thối, tôi biết ngay cậu chẳng tử tế. Mơ đẹp nhé. Không có cửa, tuyệt đối không có cửa. Cô xem cô kìa. Tôi chỉ hỏi thôi. Cô có cái khó nói gì về chuyện đó không? Xì, tôi làm gì có chị chứ? Cậu còn muốn ăn cơm không hả? Mau dẫn đường đi. Tôi nắm tay từ Kiều Kiều. Dẫn cô về nhà thuê. Trong lúc tôi chuẩn bị lẩu, cô ấy đã đi khắp phòng một lượt. Nhà cậu to thật đấy. Nhưng rõ ràng có 3 phòng ngủ. Sao chỉ một phòng có chăn đệm? Nhà tôi nghèo, mua không nổi chăn đệm. Đánh chen chúc với người ta vậy. Xì, nghèo cái đầu cậu. À đúng rồi, học tỷ, bình thường cô không uống được đồ lạnh lúc nào. Để tôi nấu trước ít nước đường đỏ cho cô. Ở trường chắc cô làm mấy thứ này bất tiện. Không cần đâu, tôi uống đồ lạnh suốt được. Tôi chẳng có cái phiền phức như người ta. Ý gì thế, học tỷ, cô? Đến tháng cũng uống đồ lạnh à? Không, tôi thuộc dạng hiếm, nên chẳng bao giờ đến tháng. Trời đất, cô gái báu vật gì thế này? Cả đời chẳng cần dùng băng vệ sinh, mà nghe nói phụ nữ thế này, cơ thể còn khỏe hơn chút nữa. Thế chẳng phải quanh năm vô tư, chẳng cần treo biển miễn chiến sao? Cậu nhìn tôi thế làm gì, có gì đâu. Chỉ là thấy ông trời thật bất công. Cô đúng là được yêu chiều hết nấc. Yêu chiều hết nấc cái gì? Cậu chỉ giỏi nịnh. Mau ăn cơm đi. Tôi đói lắm rồi. No nê xong xuôi, tôi tựa vào ghế nhìn từ Kiều Kiều. Học tỷ, hỏi cô chuyện này. Cô thấy tôi là người tốt không? Từ Kiều Kiều ngẩn ra một chút, rồi bật cười khúc khích. Cậu đừng đùa kiểu này. Tự cậu nói xem cậu cha cỡ nào rồi.
Hai chữ người tốt với cậu chẳng dính dáng gì đâu. Tôi đã chẳng phải người tốt. Sao học tỷ vẫn thích ở bên tôi? Câu hỏi này khó quá. Chuyện này thì lý do gì mà nói được? Thật ra tôi biết rõ cậu rất cha, nhưng chẳng hiểu sao. Dù biết cậu là siêu cha nam, tôi vẫn thích cậu. He, nhưng tôi không chỉ cha, tôi còn nghèo nữa. So với đám phú nhị đại theo đuổi cô, tôi đúng là thằng nghèo kiết xác. Đúng thế, ai nói không phải. Cậu vừa cha vừa nghèo. Tôi bị gì mà lại đi thích cậu chứ? Đúng thế, tại sao chứ? Không biết sao nổi. Tôi nói rồi, chuyện này chẳng có lý do. Nhưng mà, cũng có thể do mẹ tôi ảnh hưởng. Bà từng dặn tôi kỹ lắm. Đừng sống vì hạnh phúc trong mắt người khác. Cuộc đời như thế chẳng có ý nghĩa. Phải theo đuổi hạnh phúc của chính mình. Vậy ở bên tôi cô hạnh phúc lắm đúng không? Tạm được thôi. Tạm được, chỉ không ghét thôi à? Không được, đi nào, đi nào. Dẫn cô đi nâng chỉ số hạnh phúc. Ý gì hả? Tôi có cái phó bản này. Cái phó bản này tăng được chỉ số hạnh phúc. Đi, tôi dẫn cô cày thử. Từ Kiều ngơ ngác bị tôi kéo vào phòng ngủ. Thấy cái giường to bên cạnh, lập tức hiểu ra. Không được, không được. Đồ đàn ông thối. Chẳng phải cậu bảo lừa sản xuất cũng cần nghỉ sao? Đúng thế, tôi nói lừa sản xuất. Liên quan gì đến tôi? 2 tiếng sau, tôi sảng khoái bước ra khỏi phòng ngủ. Đồ đàn ông thối, cậu chọn thôi. Đừng vào vội. Để tôi nghỉ một lúc đã. Cho cô nửa tiếng thôi đấy. Ồ, đại nhân bận rộn chịu về rồi à? Chị Bạch, chị nói gì thế? Mấy hôm nay em đi lo chuyện chính chứ bộ. Chị Lưu sao thế? Sắc mặt không tốt lắm nhỉ? Đừng nhắc nữa, ông chủ nhà đúng là đồ ngốc. Chuyện gì thế? Kể em nghe xem, em giúp hai chị xử lý lão. Thật ra cũng bình thường thôi. Giờ nhà ở khu Vân Đông bán chạy. Bọn chị đang bán nhà của lão. Lập tức có cả chục nhóm đến xem. Bọn chị lại miễn phí phát nước. Lại chạy lên chạy xuống dẫn họ xem nhà. Xong lão chủ nhà bảo không bán nữa. Chẳng kiếm được đồng nào. Còn tốn mấy chục đồng tiền nước. Cả ngày chạy qua chạy lại, mệt bở hơi tai. Chị về phòng thay đồ đây. Chị Bạch, khoan đã. Trong phòng có người, chị đừng vào. Tôi dẫn Từ Kiều về ăn lẩu. Tiện thể vào phòng trao đổi chút về lẩu xương. Ai ngờ đúng lúc bị chị Bạch Tịnh và chị Lưu Ngọc Linh vừa về bắt gặp. Kiều, cái này cho em. Chị thấy tất chân em rách không mặc được nữa. Thay cái này đi. Không biết em có thích không? Nếu không được, lát chị đi mua cái khác cho. Không cần đâu chị Bạch. Cái này hợp lắm. Thật đấy, rất đẹp. Cảm ơn chị Bạch. Khách sáo gì với chị? Đừng căng thẳng thế. Lại chẳng có người ngoài. Lúc nãy chỉ là lần đầu chị em gặp nhau. Có chút hiểu lầm nhỏ thôi. Chẳng có gì đâu. Em không căng thẳng, không căng thẳng. Không căng thẳng thì thả tay ra đi. Cứ bóp thế này là rách mất. Từ Kiều ngẩn ra một chút. Cúi xuống mới thấy mình vẫn đang bóp cánh tay Diệp Phong. Mặt đỏ lên, vội thả tay. Trời ơi, cuối cùng cũng thả ra. Suy bóp chết tôi rồi. Bóp chết cậu đáng đời. Kiều đang ngủ, cậu cũng chẳng nói tiếng nào. Ngủ mà lơ lửng thế này. Đổi lại là chị bóp cậu thêm trận nữa. Thôi, đừng đứng đó nói nữa. Lại đây ăn hoa của nào. Kiều, đừng căng thẳng. Sau này đều là người một nhà. Lưu Ngọc Linh đúng là dân môi giới. 3 câu 2 lời đã thân thiết với Từ Kiều. Bạch Tịnh ngồi cạnh tôi, giơ ngón cái. Chị Bạch ý gì thế? Tìm được cô gái tốt như Kiều. Mộ tổ nhà cậu chắc chắn bốc khói xanh. Dù là nhan sắc hay vóc dáng, hoàn toàn vượt xa con bé nhà chị. Quan trọng là tâm tình cũng tốt. Chẳng có mấy cái ý nghĩ lằng nhằng. Cũng không thể nói thế. Liệu Như Yên dáng vẻ cũng đỉnh lắm. Hừ, so với cái này, nó đỉnh cái nỗi gì? Nhất là cái bụng đầy mưu mô của nó. Giờ nghĩ lại chị vẫn không hiểu nổi. Chị đây cả đời này, không nói là người tốt lắm, nhưng ít nhất cũng sống đường hoàng. Sao lại sinh ra cái thứ như nó? Chỉ bằng hồi đó bóp chết nó luôn. Thôi,
Quan hệ đã cắt rồi. Chị đừng tức nữa. Chị tức đến phát bệnh ở đây. Nó giờ chắc đang sung sướng lắm. Chị chẳng phải tự tìm phiền sao? Cậu nói đúng. Không nhắc cái thứ rác rưởi bực mình đó nữa. Hôm nay muộn rồi. Chúng ta ra ngoài ăn bữa ngon đi. Lần sau cho cậu nếm thử tài nấu nướng của chị Bạch. Lúc này, Lưu Ngọc Linh cầm điện thoại hốt hoảng chạy tới. Chị Bạch, Tiểu Phong, Lưu Hồng vừa nhắn tôi. Hắn hẹn chồng tôi ra ngoài. Mở phòng rồi, hai người đã đến khách sạn. Tuyệt quá. Cuối cùng cũng đợi được tin Lưu Hồng ra tay. Đồ đàn ông khốn, gì thế? Mấy người vui vẻ gì mà vui thế? He, học tỷ, muốn đi bắt gian với bọn tôi không? Được chứ, đi đâu? Bắt gian ai? Chồng chị Lưu ngoại tình đấy. Chị Lưu, không phải chứ? Tôi kể lại đại khái tình hình. Từ Kiều Kiều nghe xong lặng thinh. Chuyện gì thế này? Chẳng phải là răng bẫy người ta sao? Người ngoại tình thật sự là chị Lưu mới đúng. Thôi, đúng sai chẳng quan trọng nữa. Do tôi đứng cùng phe với họ. Đầu óc tỉnh táo là được. Từ Kiều Kiều suy nghĩ xong quyết định thân ai nấy giúp. Rồi phấn khích đề nghị. Thế có nên mang theo ít đồ không? Lỡ đánh nhau mà tay không? Chắc tụi mình thiệt thòi đấy. Không ngờ đâu. Cô em ngọt ngào thanh thuần này bên trong lại là một phần tử bạo lực. Đúng là hợp cạ với Tiểu Phong. Không cần phiền thế. Đã có các chú công an đây. Cô cứ đi xem náo nhiệt là được. Lưu Hồng gửi địa chỉ tới rồi. Giờ xuất phát ngay đi. Đi tới đó mất hơn 20 phút lận. Không vội, hai người đó chưa vào phòng mà. Không vội sao nổi. Với cái năng lực của chồng chị, không nhanh chân chạy tới. Họ dám trả phòng đi mất luôn. Nhanh thế thật à? Giờ tôi hiểu sao chị Lưu nhất quyết đòi ly hôn. Lưu Hồng đúng là biết hành người. Chẳng có gì so sánh nổi. Được đấy chị Lưu. Giờ chị báo công an đi. Chắc tụi mình sẽ đến cùng các chú công an. Lưu Ngọc Linh báo công an xong, dẫn cả ba người lên xe. Chị nói xem lát nữa. Có phải chị phải làm ra vẻ tức giận là mới được? Chắc chắn rồi. Chồng ngoại tình cơ mà. Chị không tức mới là bất thường. Chị Lưu, chị không chỉ phải tức, còn phải động tay. Vừa đánh vừa mắng thật lực. Đó mới là phản ứng bình thường của một bà vợ. Được, em yêu chị. Cứ làm như em nói. Không ngờ em rành thế. Tại hồi làm trưởng ca ở khách sạn, chị từng chứng kiến rồi. Cảnh đó đáng sợ lắm. Chị Lưu cứ làm theo em. Bảo đảm chân thực. Lưu Hồng cũng bảo chị trước rồi. Bảo chị vào là lao vào đánh hắn. Chị vốn còn hơi lo. Để diễn cho giống thật, chị định tìm hắn xin lỗi sau. Cô nghĩ nhiều quá rồi. Có Tiểu Phong đây, cần gì cô an ủi Lưu Hồng. Trời đất chứng giám chị Bạch. Em với Lưu Hồng trong sạch lắm. He, chị Bạch nói đúng. Thằng nhóc này mỗi lần gặp Lưu Hồng cứ lấm la lấm lét. Giờ trong sạch, sau này thì chưa chắc. Cùng lúc đó, trong phòng khách sạn, Vương Đông Sinh, chồng Lưu Ngọc Linh, mặc mỗi cái quần đùi, đi qua đi lại trước cửa phòng tắm, sốt ruột. Em yêu, xong chưa thế? Anh sốt hết cả ruột, chịu không nổi rồi. Hay em mở cửa, mình tắm lại lần nữa đi. Xong rồi, thật tình, anh gấp cái gì? Cả đêm còn dài mà. Nhưng anh thật sự đợi không nổi. Giờ anh sắp nổ tung rồi. Sắp xong rồi, đợi em mặc mấy bộ đồ anh mua cho. Mà anh mua cái gì thế này? Em chẳng biết mặc sao luôn. Thôi khỏi mặc đi. He, đừng mà em yêu. Mặc vào đi, anh mua rồi mà. Vài phút sau, Lưu Hồng mặc áo ngủ bước ra khỏi phòng tắm. Vương Đông Sinh vừa định lao tới, thì nghe chuông cửa vang lên. Đừng nghịch, chắc là dịch vụ phòng. Mau đuổi đi. Em lên giường đợi anh. Đừng gõ thế nữa. Ai đấy? Vương Đông Sinh mở cửa, hai chú công an cầm giấy tờ xông vào. Chào anh, chúng tôi từ Cục Cảnh sát Hải Thành. Nhận được báo cáo, nói ở đây có người mua bán dâm. Mời hợp tác điều tra. Lưu Hồng thấy công an, ngẩn ra 2 giây, rồi tỏ ra giận dữ, lên tiếng trước với Vương Đông Sinh. Chuyện gì thế? Sao anh gọi công an tới? Anh làm gì hả? Tôi chẳng làm gì cả.
Kẻ nào đê tiện thế chứ? Sao lại báo tôi mua bán dâm? Vương Đông Sinh cười gượng, vội đến cạnh Lưu Hồng an ủi. Không sao em yêu, chỉ là hiểu lầm thôi. Hai vị đồng chí đây chỉ đến tìm hiểu tình hình. Chúng tôi quen nhau, chẳng phải mua bán dâm gì đâu. Chắc chắn là hiểu lầm. Có hiểu lầm hay không, chúng tôi sẽ xác minh. Lấy chứng minh thư của hai người ra đây. Vương Đông Sinh, thật sự là anh. Tôi đập chết anh. Vương Đông Sinh thấy Lưu Ngọc Linh xuất hiện, lòng thầm kêu hỏng bét. Xong rồi. Lưu Ngọc Linh vốn đã muốn ly hôn với tôi, giờ bắt của tang tôi ngoại tình, không ly hôn cũng chẳng được. Trong lúc Vương Đông Sinh thất thần, Lưu Ngọc Linh lao lên tát hắn hai cái thật mạnh. Các chú công an vội kéo hai người ra. Cô này, bình tĩnh chút đã. Cô với người đàn ông này quan hệ thế nào? Quan hệ gì? Tôi là vợ hắn. Cô nói xem bọn tôi quan hệ thế nào? Lưu Ngọc Linh nói xong, lại lao lên xé xác với Lưu Hồng. Chưa kịp để hai chú công an ra tay, Vương Đông Sinh phản ứng trước, vội kéo Lưu Ngọc Linh ra, ôm Lưu Hồng vào lòng an ủi. Đừng sợ em yêu, không sao đâu. Tại anh không để mắt tới con điên này. Lưu Ngọc Linh, cô đúng là đồ điên. Vương Đông Sinh chưa nói hết lời, Lưu Hồng vung tay tát hắn hai cái. Vương Đông Sinh, tôi nhổ vào. Anh có vợ sao không nói? Đồ cha nam, đi chết đi. Lưu Hồng chạy vụt ra khỏi phòng, đúng lúc đâm sầm vào lòng tôi. Lưu Hồng, cô không sao chứ? Sao mà có sao được? Chị Ngọc Linh sấm to mưa nhỏ, chẳng dám đánh thật vào mặt. Vết đỏ này là tôi tự vẽ đấy. Không sao là tốt rồi. Bộ đồ này đẹp đấy. Cậu thích không? Để mai tôi lén mặc cho cậu xem. Họ chắc chắn phải ra đồn công an. Mấy người lát nữa có đi cùng không? Chắc không cần đâu. Đến nước này rồi, bọn tôi có mặt hay không cũng chẳng sao. Bọn tôi định đi ăn, thế dẫn tôi theo với. Tôi cũng chưa ăn gì đây. Được chứ, đi cùng luôn. Tiện thể giới thiệu vài chị em cho cô. Để tôi xuống lấy xe trước. Mấy người nghe thêm tí nữa đi. Chắc hai người kia còn cãi nhau trong đó một lúc. Tiểu Phong, mắt chọn người của cậu tốt thật. Lưu Hồng cử chỉ toát lên cái chất quyến rũ mà mấy cô gái bình thường không có. Đàn ông nào mà mặc bộ đồ cô ta đang mặc chắc còn quyến rũ hơn. Cô tin không? Về khoản quyến rũ này, nếu Học Tỷ ra tay, chẳng có đối thủ nào cả. Ba người đứng ngoài cửa nghe lén một lúc, đợi tiếng mắng của Lưu Ngọc Linh ngừng lại, mới rời khỏi khách sạn. Chị Lưu đúng là ghê gớm. Dù tôi không thấy cảnh bên trong, nhưng tôi tưởng tượng được chồng chị ấy giờ chắc bị mắng tơi tả. Chứ còn gì, cô không biết chị Lưu chuẩn bị cho hôm nay bao nhiêu đâu. Ngày nào cũng tự nhốt ngoài ban công tập luyện, cứ gọi là có công mài sắt, có ngày nên kim. Tiểu Phong, nghe chưa? Chị Bạch bảo rồi, cứ mai là thành kim, nên... Sao cái gì cũng kéo tôi vào được thế? Yên tâm, không mài thành thật đâu. Tin không, tối nay tôi cho cô nếm thử bản lĩnh của tôi nữa.